네, 안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 네, 한 곡 더 들을까요? Chúng ta nghe thêm một bài nữa được không ạ? 네, 찬송 Dạ 감사드립니다. vâng, cảm ơn bài hát Thành ca. 네, 오늘은 이스라엘이라는 나라에 대해서 생각해 보도록 Ngày 하겠습니다. hôm nay chúng ta sẽ cùng học về đất nước, quốc gia Israel ạ. 네, 이스라엘 나라의 역사를 배워 보시면 Nếu như mọi người học về quốc gia Israel ạ, 성경이 사실이라는 것을 우리가 알 수 있습니다. chúng ta có thể biết được rằng Kinh Thánh là sự thật ạ. 네, 하나님께 나아가는 자들은 반드시 그가 계신 것을 알아야 한다. Ở trong Kinh Thánh có câu ạ, bất cứ ai ạ đến với Đức Chúa Trời thì sẽ nhận biết được về sự tồn tại của Ngài ạ. 하나님이 주시는 복을 얻기 위해서는 Để chúng ta có thể nhận được phước mà Đức Chúa Trời ban cho loài người ạ. 하나님이 정말 계시는지를 알아야 됩니다. Thì trước tiên chúng ta phải biết xem là đấng đó có thực sự tồn tại không đã. 하나님은요, 이 성경을 통해서 자신을 증거하십니다. Đức Chúa Trời làm chứng về bản thân thông qua sách Kinh Thánh này ạ. 네, 그래서 오늘도 이 성경 말씀을 들으시면서 Vì thế nên trong khi chúng ta cùng nghe nội dung về Kinh Thánh ngày 이 hôm nay ạ, 성경의 기록이 정말 사실인지를 확인하시면 되겠습니다. chúng ta chỉ cần xác nhận xem nội dung ở trong Kinh Thánh có phải là sự thật hay không ạ. 네, 잠깐 시작하기 전에 Và 기도하겠습니다. trước khi bắt đầu chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 살아계시며 역사하시는 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng hàng sống và làm việc. 오늘도 성경에 기록된 많은 말씀들을 통해서 성경이 사실인 것과 하나님 살아계신 것을 알게 해주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua nhiều lời ghi chép ở trong sách Kinh Thánh để chúng con có thể xác nhận được Kinh Thánh là sự thật và Đức Chúa Trời có tồn tại. 그리하여 우리가 진리를 발견하고 진정한 자유함을 얻을 수 있도록 도와주시기 원합니다. Để như vậy chúng con có thể nhận biết được chân lý thực sự và có được sự giải phóng, tự do. 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 이사야 43장을 Chúng 찾아보겠습니다. ta cùng mở sách Kinh Thánh Ê-sai đoạn 43. 이사야 43장 Sách Kinh Thánh Ê-sai đoạn 43. 야곱아 너를 창조하신 여호와께서 이제 말씀하시느니라. Bây giờ Đức Giê-hô-va phán, hỡi Gia-cốp, đấng đã dựng nên con. 이스라엘아 너를 조성하신 자가 이제 말씀하시느니라. Hỡi Israel, đấng đã tạo thành con. 예, 하나님이 야곱아 이렇게 부르고 계시는데요. Đức Chúa Trời đang gọi là hỡi Gia-cốp ạ. 예, 야곱은 이스라엘 나라의 조상입니다. Gia-cốp chính là tổ tiên của quốc gia Israel ạ. 예, 그리고 뒤에 이스라엘아 불렀잖아요. Ở đằng sau Đức Chúa Trời đã gọi là hỡi Israel đúng không ạ? 창세기 35장에 보면은 Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 35 ạ. 하나님이 야곱이란 사람의 이름을 이스라엘로 바꿔 주십니다. Đức Chúa Trời đã đổi tên của Gia-cốp thành Israel ạ. 예, 그래서 야곱아, 이스라엘아 똑같은 사람을 부르고 있는 거예요. Vì thế nên gọi rằng Gia-cốp và Israel là cùng gọi một người ạ. 그리고 야곱의 자손들, 그 이스라엘 민족을 이루게 되는 이스라엘 나라를 두고 말씀하시는 겁니다. Và ở đây là Đức Chúa Trời cũng đang nói đến con cháu của Gia-cốp là nói đến dân tộc Israel ạ. 주께서 주의 백성 이스라엘을 세우사 Vì Ngài đã lập dân Israel làm dân của Ngài 영원히 주의 백성을 삼으셨사오니. đời đời ạ. 예, 주의 백성 이스라엘이라고 그랬죠. Ở đây con nói là Israel là dân của Ngài ạ. 여기 10절에 보시면요. Trong câu 10 43 đoạn 43 câu 10 ạ. 10절에 나 여호와가 말하노라. Đức Giê-hô-va phán, 너희는 나의 증인 나의 종으로 택함을 입었나니 이는 너희로 나를 알고 믿으며 내가 그인 줄 깨닫게 하려 함이라. các con là nhân chứng của ta và là đầy tớ ta đã chọn để các con được biết và tin ta và hiểu rằng ta là đấng ấy. 예, 이스라엘 백성은 여호와의 증인입니다. Dân Israel chính là nhân chứng của Đức Giê-hô-va. 어제 우리는 너희 우상들은 소송을 일으키라 이 말씀을 생각해 보았는데요. Ngày hôm qua chúng ta đã cùng suy nghĩ về câu Kinh Thánh, hãy trình bày vụ kiện của các ngươi. 예, 소송은 재판하는 겁니다. Kiện tụng
tức là đưa ra một vụ kiện à? 그래서 정말 참 신이 누구인지 한번 재판해 보자. Tức là hãy thử kiện xem ai mới là thần thực sự. 세상에는요 많은 신들이 있습니다. Ở trên thế gian này có rất là nhiều thần à. 예, 저마다 믿으면 복을 주겠다고 이야기합니다. Và mỗi bên thần đó thì đều nói rằng là nếu như tin thì sẽ được phước à. 천지를 짓지 아니한 신들은 하늘 아래서 땅 위에서 망하리라. Nhưng trong Kinh Thánh có nói rằng những thần không dựng nên trời và đất sẽ bị tiêu diệt, đúng không ạ? 참된 신은 Thần thực sự à? 예, 이 세상 만물을 창조하신 신입니다. Là thần sáng tạo nên vũ trụ và trái đất này à? 예, 그분은 증거를 주실 수가 있겠죠. Và đấng đó thì có thể đưa ra chứng cứ về việc 그래서 mình đã sáng tạo, đúng 이 không ạ? 증거들을 통해서 참된 신을 우리가 발견할 수 있는 겁니다. Bởi vậy nên thông qua những chứng cứ này chúng ta có thể phát hiện được thần thực sự à? 그리고 증인도 있다라는 거예요. Và còn có một cái nữa đó là nhân chứng à? 법정에서 증인의 말은 큰 증거가 됩니다. Lời làm chứng của nhân chứng ở trước tòa là có hiệu lực lớn à? 그래서 이스라엘 민족에 대해서 좀 생각해 보도록 Vì thế nên 하겠습니다. hôm nay chúng ta sẽ cùng suy nghĩ về dân tộc Israel ạ. 예, 여기 이스라엘 사람들인데요. Đây là những người Israel ạ. 예, 길에서 이런 사람들 보면 유대인이다 이렇게 생각하시면 돼요. Khi đi đường mọi người mà gặp những người như thế này thì chỉ cần nghĩ đây là những người Do Thái là được ạ. 자, 이스라엘이 여기 있습니다. Israel nằm ở đây ạ. 예. 에스겔서에 보면 세상 중앙에 거하는 백성이다 이렇게 Ở 말했습니다. trong sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên có giới thiệu rằng dân tộc này là dân tộc nằm ở trung tâm địa cầu ạ. 그래서 정말 이 지도를 놓고 보면 세상 중앙에 이스라엘이 있다는 것을 알 수 있습니다. Vì thế nên nếu như chúng ta mở bản đồ thế giới ra chúng ta có thể biết ngay Israel đúng thực sự là nằm ở trung tâm của thế giới ạ. 그 베트남하고도 관계가 좋습니다. Mối quan hệ giữa Israel và Việt Nam cũng tốt ạ. 그 이스라엘 영토는요 아주 조그맣니다. Lãnh thổ của Israel rất nhỏ ạ. 예, 이 베트남에 비해서 아주 작은 땅을 갖고 있어요. Israel mà so với đất của Việt Nam thì đất của Israel rất nhỏ ạ. 예, 그런데 세상에서 가장 부자가 있다면 이스라엘 나라고요. Tuy nhiên nếu như nói rằng quốc gia giàu có nhất ở trên thế giới đó chính là 세상에서 Israel 가장 ạ. 똑똑한 민족이 있다면 이스라엘 민족입니다. Nếu như nói rằng dân tộc thông minh nhất ở trên thế giới thì đó là dân tộc Israel ạ. 그래서 이스라엘 유대인과 관련된 책들이 이렇게 많아요. Có rất nhiều những cuốn sách liên quan đến những người Do Thái, những người Israel ạ. 이 성경에서 이스라엘 백성을 이렇게 말합니다. Và ở trong sách Kinh Thánh có nói như thế này về dân Israel ạ. 이 큰 나라 사람은 과연 지혜와 지식이 있는 백성이로다. Chỉ có dân tộc vĩ đại này mới thực sự là một dân tộc khôn ngoan và hiểu biết. 노벨상 수상자의 25%가 유대인입니다. 21% những người chiếm giải thưởng Nobel ở trên thế giới là những người Do Thái ạ. 노벨상 뭔지 아셔요? Mọi người có biết giải thưởng Nobel là giải gì không ạ? 각 분야에 아주 뛰어난 사람에게 수상하는 상이죠. Giải thưởng Nobel là giải thưởng dành cho người giỏi nhất, vượt trội nhất trong một lĩnh vực ạ. 그래서 이 노벨 문학상도 있고, Có cả giải thưởng Nobel về văn học ạ. 예, 노벨 화학상, Và có giải thưởng Nobel về hóa học, 노벨 물리학상, giải thưởng Nobel vật lý 또 노벨 경제학상. và giải thưởng Nobel kinh tế. 유대인들이 4명 중에 1명이 유대인이에요. 노벨상 탄 사람 중에. Tức là cứ 4 người đạt giải thưởng Nobel thì trong số đó sẽ có một người là người Do Thái à. 올림픽 아시죠? Mọi người có biết Olympic không ạ? 올림픽에서 가장 각 분야에서 가장 훌륭한 사람에게 주는 상이 금메달입니다. Huy chương vàng của Olympic là giải thưởng dành cho người mà giỏi nhất trong một lĩnh vực thể thao ở trên toàn thế giới à. 금메달 따기 쉽습니까? 어렵습니까? Vậy thì cái việc mà đạt được huy chương vàng Olympic có dễ không ạ? 진짜 어렵죠. Thực sự rất khó đúng không ạ? 세계 1등한테 주는 거예요. Bởi vì cái giải thưởng huy chương vàng này là dành cho người đứng đầu thế giới về bộ môn đó à. 여기 학생도 있으시죠? Ở đây cũng có những người bây giờ vẫn đang là học sinh đúng không ạ? 한 반에서 1등하는 거 쉬워요? 어려워요? Cái việc mà mình đứng nhất ở trong lớp là dễ hay khó à? 어려워요. Là việc khó đấy à? 학교 안에서 1등하는 거 어렵습니까? 쉽습니까? Và cái việc mình đứng đầu ở trong toàn trường là dễ hay khó à? 호치민에서 1등하는 것, Hay việc mình đứng đầu ở thành phố Hồ Chí Minh về việc học giỏi à? 베트남에서 1등하는 것. Hay học giỏi nhất, đứng đầu nhất ở Việt Nam à? 이 금메달을 따려면 세계 1등이에요. 세계 1등. Mà để đạt được huy chương vàng của Olympic phải là đứng đầu thế giới à? 베트남에서 최초로 금메달 딴 사람 이 사람입니다. Người này chính là người Việt Nam đầu tiên đạt được huy chương vàng của Olympic à? 2016년 올림픽에서 금메달 땄습니다. Vào kỳ Olympic năm 2016 người này đã đạt được huy chương vàng à? 세계 1등이에요. Là đứng đầu thế giới về lĩnh vực này à? 금메달 따는 거 어렵고 Cái việc mà đạt được huy chương vàng là điều rất khó à? 노벨상을 타는 것은 정말 어렵습니다. Và việc mà đạt được giải thưởng Nobel đó là điều thực sự còn khó hơn nhiều à? 그런데 이 노벨상의 25%가 유대인들이 Tuy nhiên 받았습니다.
Hơn 22% những giải thưởng Nobel ở đây là những người Do Thái đang chiếm lĩnh à? 이스라엘 민족에 대해서 잘 모르시는 분들이 있기 때문에 잠깐 소개해 드리는 거예요. Vì cũng có những vị ở đây là không biết rõ về dân tộc Israel nên thầy sẽ giới thiệu qua. 미국에 가면 Ở bên Mỹ à, 가장 뛰어난 학교 8가지를 뽑을 수가 있습니다. có thể chọn ra 8 trường đại học vượt trội nhất, giỏi nhất ở bên Mỹ à? 네. 미국에서 가장 좋은 학교 하버드라고 이렇게 이야기합니다. Người ta nói rằng trường đại học tốt nhất ở bên Mỹ đó chính là trường đại học Harvard à? 근데 여기에 다니는 유대인 학생의 비율이에요. Tuy nhiên, một điều kinh ngạc ở đây đó chính là tỷ lệ học sinh Do Thái ở trường đại học Harvard à? 서너 명 중에 한 사람은 유대인입니다. 3명, 4명 중에. Cứ khoảng từ 3 cứ có 3 đến 4 trong số 3 đến 4 người thì sẽ có một người là người Do Thái à? 미국에 있는 유대인이 한 600만 명 정도 되거든요. Số người Do Thái đang sống ở Mỹ là khoảng 6 triệu người à? 미국의 2%입니다. Đây cái dân số này chỉ chiếm khoảng 2% dân số Mỹ thôi à? 그러니까 소수 민족이에요. Nên có thể nói đây là dân tộc thiểu số à? 그런데 너무 머리가 뛰어나서 Nhưng mà- 좋은 학교에는 다 유대인들이 많이 들어가 있어요. Nhưng mà đầu óc của họ lại quá thông minh, vì thế nên ở những ngôi trường nổi tiếng của Mỹ đều đa phần là những người Do Thái à? 한국, 중국, 일본 학생들이 다 합쳐도 하버드의 5%가 안 됩니다. Kể cả gộp lại tất cả những học sinh mang quốc tịch Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc ở trường đại học Harvard thì tổng cộng còn chưa đến 5% à? 근데 유대인들은요. Tuy nhiên những người Do Thái 30%. thì lại chiếm những 30% à? 미국에 한 3,000개 정도의 대학이 있다고 그래요. Thấy bảo là ở bên Mỹ có khoảng 3.000 trường đại học à? 그 교수 중에 25%가 유대인입니다. Và trong số đó 25% các giáo sư của các trường đại học này là những người Do Thái à? 2%의 유대인이 미국을 쥐락펴락한다. 2% dân Do Thái điều khiển Mỹ. 자, 이 베트남식으로 한번 생각해 보죠. Nếu thế thì chúng ta hãy thử suy nghĩ theo kiểu Việt Nam của chúng 이게 ta xem 얼마나 ạ. 놀라운 것인지. Để xem điều này là một điều kinh ngạc như thế nào ạ. 베트남에는 54개 소수 민족이 있습니다. Ở Việt Nam của chúng ta thì có 54 dân tộc ạ. 네, 그 중에 비해 쪽이 Và trong số đó dân tộc Kinh, dân tộc Việt 90%죠. là 90% đúng không ạ? 나머지 10%가 53개의 소수 민족으로 돼 있습니다. 10% còn lại là 53 dân tộc còn lại ạ. 이 베트남에서 가장 좋은 학교를 찾아보니까 Khi mà thầy tìm hiểu là trường đại học tốt nhất ở Việt Nam ạ. 일단 하노이 국제대학 제일 좋고 Trường đại học quốc tế, trường đại học ở Hà Nội là trường tốt nhất ạ. 또 호치민 국제대학교 Trường đại học ở Hồ Chí Minh cũng là trường đại học 두 tốt, 번째더라고요. là đứng thứ hai ạ. 그리고 똥득탕대학교 Và 여기 tiếp 옆에. theo thứ ba là trường đại học Tôn Đức Thắng ở gần đây ạ. 그러니까 여기 학교에 다니는 사람들 똑똑한 사람들이에요. Những người mà theo học trường này là những người thông minh ạ. 예. 근데 대부분 비해 쪽에 다닙니다. Nhưng mà đại đa số ạ, những người theo học trường này là dân tộc Kinh ạ. 95% 이상 비해 쪽에 다닐걸요? Tức là chắc khoảng hơn 95% là dân tộc Kinh đấy ạ. 그죠, 당연하죠. Đúng không ạ? Đấy là điều 네. đương nhiên ạ. 근데 미국의 그 지금 일어나는 일처럼 생각해 보면은 Tuy nhiên nếu như mà chúng ta suy nghĩ theo những việc mà đang xảy ra ở Mỹ ạ. 따이 민족 있죠, 따이 민족. Ở Việt Nam thì có dân tộc Tày đúng không ạ? 따이 민족이 2% 정도 돼요. Dân tộc 베트남에. Tày thì chiếm khoảng 2% dân số Việt Nam 네. ạ. 이 베트남의 좋은 학교에 다니는 사람들 중 따이 민족이 30%다. Tuy nhiên ạ, trong số các trường đại học tốt nhất ở Việt Nam, trong số đó lại có 30% học sinh theo học là dân tộc Tày. 그런 일이 있을 수 있습니까, 없습니까? Việc đó là việc có thể xảy ra hay không ạ? 잘 이해가 안 되십니까? Mọi người không hiểu rõ à? 네. 그래서 지금 베트남에 주로 좋은 학교, 좋은 직장 또 중요한 일을 하고 있는 사람들 대부분 비해 쪽이죠. Đại đa số ạ, những trường đại học giỏi, những công ty lớn, những công ty tốt và những nơi làm việc giỏi thì đều đa số là dân tộc Kinh chiếm đa số đúng không ạ? 또 돈을 많이 갖고 있고 큰 사업을 하는 사람들 다 비해, 거의 다 비해 쪽이죠. Những người mà có làm kinh doanh lớn và những người mà làm cao ạ, thường là đại đa số là những người dân tộc Kinh đúng không ạ? 왜 그렇습니까? Tại vì sao lại như vậy ạ? 90%니까 Tại vì là dân tộc Kinh chiếm 90% dân số ạ. 많으니까. Đó là chiếm nhiều ạ. 대부분 베트남엔 비해 쪽으로 운영되고 있잖아요. 그죠? Nên là đại đa số những cái mà đang vận hành ở Việt Nam ạ thì đều là do người Kinh nắm quyền đúng không ạ? 근데 미국은 안 그런다고요. Tuy nhiên ở Mỹ thì lại không như vậy ạ. 2%의 소수 민족 유대인이 미국을 다스립니다.
2% dân thiểu số Do Thái ở Mỹ đang nắm quyền ở Mỹ à? 이 성경에 보면은 내 하나님 여호와께서 너를 세계 모든 민족 위에 뛰어나게 하실 것이라. Ở trong sách Kinh Thánh có nói rằng ạ, Giê-hô-va Đức Chúa Trời của anh em sẽ làm cho anh em trội vượt mọi dân tộc trên đất này. 네. 높은 위치에 있는 거예요, 유대인들이. Tức là những người Do Thái ạ, họ đang ở những vị trí cao ạ. 그리고 이 미국의 많은 부자들 중에 30% 가량이 유대인들입니다. Và khoảng 30% những người giàu có ở bên Mỹ là những người Do Thái à. 이것은 이 여기 회사들은요 다국적 기업이에요. Đây là những doanh nghiệp đa quốc gia. 예, 여러 나라에 있는 회사입니다. Đây là những doanh nghiệp có ở nhiều quốc gia. 예, 다 유대인 회사예요. Và đây đều là công ty của người Do Thái à. 예, 유대인 회사, 유명한 회사는 거의 다 유대인 회사입니다. Gần như những công ty nổi tiếng đều là của người Do Thái điều hành hoặc là của người Do Thái à. 예, 애플을 만든 스티브 잡스도 유대인이에요. Kể cả Steve Jobs là người đã làm ra công ty Apple cũng là 지금- người Do Thái à. 애플의 CEO도 유대인입니다. Và CEO hiện tại của Apple cũng là người Do Thái à. 마이크로소프트사의 빌 게이츠도 유대인입니다. Kể cả Bill Gates, người đã tạo ra Microsoft và Windows cũng là người Do Thái à. 베트남 분들은 페이스북 많이 하시죠? Người Việt Nam của chúng ta sử dụng Facebook nhiều đúng không ạ? 마크 저커버그가 유대인입니다. Và Mark Zuckerberg cũng là người Do Thái à. 예, 구글을 설립한 이 사람도 Kể cả người sáng lập Google 유대인이에요. cũng là người Do Thái à. 유튜브를 만든 CEO도 유대인입니다. Kể cả giám đốc của YouTube cũng là người Do Thái à. 미국에 있는 대부분의 뉴스나 신문 회사도 유대인들이 경영하고 있고 설립했고 많은 지분을 갖고 있습니다. Đại đa số những công ty truyền thông, báo chí ở bên Mỹ cũng đều là do người Do Thái đang quản lý hoặc sáng lập à. 그래서 유대인이 아주 유명한 민족이거든요. Nên là dân Do Thái, dân Israel là một dân rất nổi tiếng à. 이 성경에 주로 유대인에 대한 이야기가 기록되어 있습니다. Chủ yếu ở trong sách Kinh Thánh là ghi chép về dân Do Thái, dân Israel à. 하나님은 이스라엘 선택하셔서 Đức Chúa Trời đã lựa chọn dân Israel 자신을 나타내기 원하셨어요. và muốn bày tỏ về bản thân mình à. 그래서 이것이 유대인의 능력이 아니고 Vì thế nên ở đây không phải là năng lực của Israel đâu ạ, 하나님의 능력이다. mà là năng lực của Đức Chúa Trời ạ. 자, 여기 이스라엘 선택하신 이유가 있습니다. Có lý do mà Đức Chúa Trời lựa chọn dân Israel ạ. 첫 번째는요. Đầu tiên 말씀을 기록하기 위해서 유대인들 선택하신 거예요. Đức Chúa Trời lựa chọn dân Do Thái để ghi chép lời của Đức Chúa Trời ạ. 그런즉 유대인의 나음이 무엇이며 할례의 유익이 무엇이뇨 범사에 많으니 첫째는 저희가 하나님의 말씀을 맡았음이니라. Vậy thì làm người Do Thái có ích lợi gì không? Hay sự cắt bì có giá trị gì? Ích lợi đủ mọi mặt. Trước hết người Do Thái được ủy thác 이 lời của Đức Chúa Trời. 성경을 누가 기록했냐면요. 유대인들이 기록한 거예요. Sách Kinh Thánh này là do ai đã ghi chép ạ? Đó là những người Do Thái ạ. 이 성경을 통해서 하나님을 온 세상에 전하기 위해서 하나님이 유대인들을 선택하신 겁니다. Đức Chúa Trời đã lựa chọn dân Israel để ghi chép sách Kinh Thánh để truyền giao cho nhân loại ạ. 자, 이게 성경입니다. Đây là cái 자, 이 성경이 언제 기록이 됐냐면 sách Kinh Thánh được ghi chép từ bao giờ ạ? BC 1500년경부터 Sách Kinh Thánh được ghi chép từ năm 1500 trước công nguyên ạ, AD 100년까지 cho đến năm 100 sau công nguyên ạ. 1600년간 기록이 됐고요. Sách Kinh Thánh đã được ghi chép trong vòng 1600 năm ạ. 아주 오래전에 기록이 된 거예요. Sách Kinh Thánh đã được ghi chép từ rất lâu rồi ạ. 그리고 이 책은 한 권의 책이 아니고요. Và sách Kinh Thánh thì không phải là một sách ạ. 이 안에는 66권의 책이 들어 있습니다. Ở trong này có 66 cuốn ạ. 그래서 이것을 한 권의 책으로 이제 모아서 전해지고 있습니다. Người ta gộp tất cả 66 cuốn lại làm một sách và đang truyền giao sách Kinh Thánh này ạ. 성경은요 가장 오래된 책입니다. Sách Kinh Thánh là cuốn sách lâu đời nhất ạ. 오래된 것은 3,500년 전에 기록이 됐고요. Cuốn sách Kinh Thánh lâu đời nhất được ghi chép cách đây 3.500 năm trước ạ. 가장 가까운 것은 1,900년 전에 기록이 됐습니다. Cuốn sách Kinh Thánh được ghi chép gần đây nhất là cách đây 1.900 năm trước ạ. 그리고 가장 많이 팔린 책이에요. Và sách Kinh Thánh cũng là cuốn sách được bán chạy nhất ạ. 지금도 성경이 가장 많이 팔리고 있습니다. Đây cũng là cuốn sách được bán nhiều nhất cho đến thời điểm hiện tại. 가장 많이 번역된 책. Sách Kinh Thánh cũng là cuốn sách được dịch ra nhiều ngôn ngữ nhất ạ. 또 가장 많은 영향력을 갖고 있는 책. Và cũng là cuốn sách có sức ảnh hưởng lớn nhất ạ, nhiều nhất ạ. 성경입니다. Đó chính là Kinh Thánh ạ. 전 세계 3,324개 언어로 번역이 됐다. Sách Kinh Thánh đã được phiên dịch ra 3.324 ngôn ngữ ạ. 전 세계의 나라가요 200개밖에 안 됩니다.
các quốc gia ở trên thế giới chỉ chưa đến khoảng 200 quốc gia. 예. 근데 언어는 더 많죠. Nhưng mà ngôn ngữ thì nhiều đúng không ạ? 베트남에서도 여러 언어의 성경이 있어요. Ở Việt Nam cũng có nhiều cuốn sách kinh thánh với nhiều ngôn ngữ 예. 띵빛뿐만 아니라 Không phải là chỉ có kinh thánh tiếng Việt 뭐 에데말로도 따이말로도 다 번역이 됐습니다. mà kinh thánh còn được dịch ra cả tiếng Ede, tiếng Tày 예? 3,000개 이상. Kinh thánh đã được dịch ra hơn 3.000 ngôn ngữ 과거에는요 이게 다 사람이 번역을 하는 겁니다. Trong quá khứ toàn là người ta phải dịch lại 번역을 하기 위해서 그 나라에 갑니다. Để mà dịch thì phải đến quốc gia đó 사람들이 싫어해요. Mà người ta thì không thích 예. 성경 배워보는 걸 싫어해요. Người ta không thích việc học sách kinh thánh 그래서 막 성경을 전해주고 싶은 그 선교사들이 있었는데 Trong thời đó thì đã có những nhà truyền giáo muốn truyền giao về sách kinh thánh 사람들이 많은 핍박을 했습니다. Nhưng mà có rất nhiều người bắt bớ những người này 그래서 성경을 못 전하게 하고 và để cho họ không có thể truyền giao sách kinh 또 thánh 번역하지 못하게 하고 và không cho dịch sách kinh thánh 많은 사람들이 죽었어요. Đã có rất nhiều người phải chết 예. 이 성경을 번역한 사람은요 둘 중 하나죠. Người mà dịch sách kinh thánh chỉ có hai kiểu thôi 미친 사람이거나 Một là người đấy bị điên rồi 정말 중요한 진리를 발견한 사람이겠죠. Hoặc hai là người đã thực sự tìm ra một chân lý rất quan trọng 아니 미치지 않고 어떻게 목숨을 그런 데 걸겠습니까? Nếu như mà người ta không bị điên thì làm sao mà người ta lại cược cả mạng sống của mình để dịch cái cuốn sách này 여러분들을 전도하는 사람도 마찬가지입니다. Kể cả đối với người mà đang truyền giảng cho quý vị ở đây cũng vậy 둘 중 하나예요. Chỉ có thể là một trong hai kiểu thôi 미친 사람이거나 Một là bị điên 종교에 미친 사람이거나 Một có thể là bị điên vì tôn giáo 아니면 정말 중요한 진리를 갖고 있는 사람이겠죠. Hoặc hai là những người đang thực sự có một cái chân lý quan trọng muốn truyền giao cho mình 이 성경은요 전 세계에 가득 찼어요. Sách kinh thánh đã 찼습니다. được phổ cập ở trên toàn thế giới 우리가 성경이 없는 나라를 여행하는 것은 불가능합니다. Cái việc mà chúng ta du lịch đến một quốc gia không có kinh thánh đó là điều bất khả năng 예수님께서 이 천국 복음이 온 세상에 전파되는 그때에 마지막 때라고 했습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng khi mà tin lành này được truyền giao ra khắp thế giới thì lúc đó thời điểm cuối cùng sẽ đến 2000년 전에요. 2000 năm trước đây 중동의 아주 조그만한 이스라엘 나라에서 예수님 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phán câu này ở một quốc gia rất nhỏ bé nằm ở Trung Đông là Israel 그 말씀을 기록해가지고 지금까지 보존해 온 겁니다. Lời kinh thánh đó đã được ghi chép lại và vẫn bảo tồn cho đến ngày nay 그리고 그 말씀이 전 세계에 전파됐습니다. Và lời kinh thánh đó đã được truyền giao ra toàn thế giới 이 천국 복음이 온 세상에 전파되리니 그제야 끝이 오리라. Tin lành về vương quốc thiên đàng khi truyền giao được trên khắp thế giới, lúc đó sự cuối cùng sẽ đến 이게 베트남에서 가장 오래된 책이에요. Đây là cuốn sách lâu đời nhất ở Việt Nam 800년 정도 됐죠. Là cuốn sách được khoảng 800 năm rồi 한국에서 가장 오래된 책 한 900년 정도 됐습니다. Cuốn sách lâu đời nhất ở bên Hàn Quốc là được khoảng 900 năm 근데 이런 오래된 책을 보는 사람 별로 없어요. Tuy nhiên bây giờ không có mấy người nào xem những cuốn sách lâu đời này 예. 그리고 이런 걸 번역하는 사람도 없습니다. Và cũng không có ai là đi dịch những cuốn sách này 근데 이 성경은요. Tuy nhiên sách kinh thánh 지금도 여전히 많은 사람들에게 읽혀지고 있어요. bây giờ vẫn đang được rất nhiều người đọc 이게 1455년경에 찍어낸 성경입니다. Đây chính là cuốn kinh thánh được in vào khoảng năm 1455 1600년경에 기록된 성경이고요. Còn đây là cuốn kinh thánh được in vào khoảng năm 1600 복사한 거죠. 인쇄한 거죠. 인쇄. Là họ in 이 오래된 성경이 되게 많아요. Có rất là nhiều những cuốn bản kinh thánh lâu đời 100년 전에 한국어 성경이고요. Đây là cuốn kinh thánh bằng tiếng Hàn cách đây 100 năm trước 그래서 이 사본들이 되게 많습니다. Bởi vậy nên kinh thánh có rất nhiều bản sao 고대 기록물들의 사본의 개수. Số bản sao của các văn bản cổ đại 오래된 책들이 있잖아요. Có những 세상에. cuốn sách lâu đời ở trên thế giới đúng không ạ? 이 오래된 책은요. 과거에는 지금처럼 인쇄술이 없었기 때문에 Vì ở trong quá khứ thì không có công nghệ in ấn giống như bây giờ 보관을 하려면 직접 사람이 손으로 베껴야 돼요. Nên là để có thể bảo quản thì họ phải trực tiếp sao chép bằng tay 그래서 같은 내용의 책들이 여러 권이 발견이 되는 겁니다. Bởi vậy nên họ đã phát hiện ra nhiều những cuốn bản sao có nội dung tương đồng 신약 성경은요. Sách kinh thánh Tân ước 사본의 개수가 24,000개예요.
Số bản sao của sách Kinh Thánh Tân Ước là 24.000 bản à? 많은 사본들이 지금도 발견이 되고 있다고요. Và bây giờ vẫn đang có rất nhiều cuốn bản sao của Kinh Thánh được phát hiện à? 이런 게 발견이 되는 겁니다. Họ đã phát hiện ra những cuốn bản sao Kinh Thánh 과거에는 như thế này. 종이가 없었어요. Ngày xưa thì chưa có giấy à? 그러니까 이 짐승의 가죽을 얇게 말려서 거기다가 기록하고 Vì thế nên họ đã phải dùng da của động vật làm mỏng ra, phơi khô và viết trên đó à? 이런 식물들을 얇게 펴가지고 종이를 만들어서 거기다 기록했습니다. Họ cũng đã làm rát mỏng cái loại thực vật này để làm giấy và viết ở trên đó 일단 à? 양가죽에 쓰여진 그런 성경을 발견하면 이거는 엄청 오래된 거예요. Khi mà phát hiện ra cuốn bản Kinh Thánh viết trên da cừu, điều này cho thấy rằng cuốn bản Kinh Thánh này đã được viết rất lâu rồi ạ. 이런 게 양가죽에 기록된 성경입니다. Đây là cuốn Kinh Thánh được ghi chép ở trên da cừu 그리고 ạ. 그것을 학자들이 이렇게 어떤 내용이 있나, 지금 성경이랑 같은가 틀린가 그것을 분석하는 겁니다. Và các nhà khoa học thì đã tiến hành là phân tích và nghiên cứu xem đối chiếu giữa nội dung ở trong bản Kinh Thánh này với Kinh Thánh hiện đại chúng ta đang xem có đồng nhất hay không ạ. 이렇게 많은 사본이 있는 이유는요. Lý do mà Kinh Thánh có nhiều cuốn bản sao như vậy, 하나님이 바꿀 수 없게 만드신 거예요. đó chính là Đức Chúa Trời đã cố tình làm như vậy để không ai có thể thay đổi được nội dung ở trong Kinh Thánh ạ. 사본이 많으면 Nếu như có nhiều bản sao ạ, 내용을 바꿀 수가 없어요. thì không thể nào thay đổi nội dung được ạ. 우리 부동산 계약할 때 Khi mà chúng ta ký hợp đồng thuê nhà, 그 계약서 씁니다. chúng ta sẽ viết hợp đồng đúng không ạ? 집주인이 하나 갖고 있고 Một bản thì chủ nhà sẽ giữ ạ. 집 빌리는 사람이 하나 갖고 있고 Và một bản thì người thuê sẽ giữ đúng không ạ? 또 부동산이 하나 갖고 있고 Và một bản nữa là bên bất động sản sẽ giữ ạ. 그 내가 마음대로 바꾸면 돼요, 안 돼요? Nếu như mà mình tự ý thay đổi nội dung điều khoản ở trong hợp đồng có được không ạ? 바꿀 수가 없어요. Không thể thay đổi ạ. 네, 똑같은 바꾸려면 세 개 다 바꿔야 돼. Bởi vì nếu muốn đổi cái bản này thì phải đổi nội dung của cả hai bản kia nữa ạ. 성경은 바꿀 수가 없어요, 내용을. Nội dung ở trong Kinh Thánh không thể thay đổi ạ. 바꾸려면 24,000개 다 바꿔야 돼요. Để mà thay đổi là phải thay đổi cả 2.400 bản ạ. 자, 이런 24.000 bản ạ. 성경이 발견이 됐습니다. Sách Kinh Thánh, những cuốn bản sao của Kinh Thánh liên tục được tìm thấy ạ. 불에 타버렸어요. Cuốn bản sao Kinh Thánh này thì đã bị cháy ạ. 근데 지금은 이제 과학 기술이 발달해서 Nhưng vì kỹ thuật khoa học bây giờ phát triển ạ, 이 안에 어떤 내용이 있는지 컴퓨터로 탁 펼쳐봅니다. nên là người ta có thể sử dụng công nghệ máy tính để mở và xem nội dung ở trong cuốn Kinh Thánh này ạ. 석탄처럼 까맣게 타버린 양피지 두루마리. 1970년 이스라엘 엔게디 지역에서 발견된 고대 성경입니다. 조금만 건드려도 부서질 것 같아 그동안 해독이 불가능했는데 불에 탄 지 1500년 만에 그 내용이 밝혀졌습니다. 미국 연구팀이 잉크에 쓰인 금속 성분이 엑스레이를 투과하면 반짝인다는 사실을 이용해 문자를 복원하고 3D 스캔으로 가상의 공간에서 두루마리를 펼쳐 읽어낸 겁니다. We started to imagine that we might be able to take the most badly damaged things and completely unwrap them using only the imaging, not any kind of physical process. 이렇게 얻은 히브리어를 분석한 결과 이 성경은 기원 후 300년 정도에 만들어진 구약 성서 레위기로 밝혀졌습니다. 1700년 전의 성경이에요. Là cuốn Kinh Thánh ạ, cách đây 1.700 năm trước ạ. 오늘날의 성경은 Kinh Thánh ngày nay 원문과 큰 차이가 없다고 합니다. không có khác biệt lớn với nguyên bản ạ. 예. 성경의 내용이 똑같다, 변한 게 없다. Tức là nội dung của Kinh Thánh là giống nhau và không có sự biến đổi, thay đổi ạ. 이 성경은요, Sách Kinh Thánh ạ, 먼저 알 것은 병의 모든 예언은 사사로이 풀 것이 아니니 예언은 언제든지 사람의 뜻으로 낸 것이 아니요 오직 성령의 감동하심을 입은 사람들이 하나님께 받아 말한 것이니라. Kinh Thánh có câu: trước hết anh em phải hiểu rằng không có lời tiên tri nào trong Kinh Thánh được giải thích theo ý riêng của một người nào, vì không có lời tiên tri nào đến bởi ý người, nhưng người ta được Đức Thánh Linh cảm thúc nói ra từ Đức Chúa Trời. 성경을 기록한 사람이 한 40명 정도 됩니다. Có khoảng 40 người đã ghi chép sách Kinh Thánh 이 ạ. 사람들은 자기 생각과 자기 뜻을 기록한 게 아니고요. Những người này không phải là ghi chép suy nghĩ và ý muốn của mình vào trong này ạ, 하나님께 받아 말했다는 거예요. mà là tiếp nhận từ Đức Chúa Trời và ghi chép lại ạ. 여기 기자들이 앞에 말하는 사람의 말을 적습니다. Những ký giả ở đây thì ghi chép lại lời nói của cái người phía trước ạ. 성경의 기록자들을 저자라고 하지 않고 기자라고 합니다. Và những người ghi chép Kinh Thánh thì không được gọi là tác giả mà chỉ được gọi là ký giả.
내가 내게 이런 모든 말을 책에 기록하라. Hãy chép mọi lời ta đã phán với con vào một cuộn sách. 하나님이 예레미야에게 말씀하신 거예요. Đức Chúa Trời đã phán với một người tên là Giê-đê-mi. 호세아에게 임한 여호와의 말씀이라. Đây là lời Đức Giê-hô-va phán với Ô-sê. 아모스가 이스라엘에 대하여 묵시받은 말씀이라. Lời của Amos nói về những điều mình thấy liên quan về đến dân Israel. 이 성경은요 하나님이 사람을 통해서 기록하신 거예요. Tức là Đức Chúa Trời đã ghi chép sách Kinh Thánh thông qua con người à. 내용이 사람의 뜻과 사람의 생각이 아니고요 하나님의 계획과 뜻이 기록되어 있습니다. Bởi vậy nên trong Kinh Thánh không phải là ghi chép suy nghĩ và ý muốn của con người mà là ghi chép đến ý muốn và mục đích của 모든 Đức Chúa Trời. 성경은 하나님의 감동으로 된 것이다. Cả Kinh Thánh đều được Đức Chúa Trời cảm thúc. 그래서 이 성경을 하나님의 책이다 이렇게 말하는 겁니다. Vì thế nên sách Kinh Thánh thì được gọi là sách của Đức Chúa Trời ạ. 여호와의 책이다. Sách của Đức Giê-hô-va. 이 성경을 아주 꼼꼼하게 기록해서 전해 왔습니다. Sách Kinh Thánh đã được ghi chép một cách rất tỉ mỉ và kỹ lưỡng và được truyền giao cho đến bây giờ ạ. 수만 권의 그런 사본들이 있다고 그랬잖아요. Sách Kinh Thánh ạ có rất nhiều bản sao đúng không ạ? 이스라엘 사람 중에는요 성경을 계속 베껴 쓰는 그런 직업이 있습니다. Ở Israel có cái nghề đó chính là sao y lại bản chính ạ. 성경을 쓰는 법칙. Và đây là cái nguyên tắc khi mà họ sao chép y sách Kinh Thánh bằng tay ạ. 쓰다가 하나님이라는 글자가 나오면요 목욕을 하고 붓을 새 붓으로 바꾸고 그렇게 다시 써야 돼요. Đang khi viết ạ, nếu xuất hiện từ Đức Chúa Trời thì họ sẽ phải đi tắm rồi mới được quay lại và viết tiếp ạ. 그래서 성경을 쓰는 장소에는요 목욕탕이 같이 있습니다. Bởi vậy nên ở nơi mà ghi chép sách Kinh Thánh ạ, sao chép sách Kinh Thánh thì ở cạnh bên đó có một cái bể tắm luôn ạ. 여기다 물을 채워가지고 목욕하는 거예요. Họ đổ đầy nước vào đây và tắm ở đây ạ. 그런데 이 성경에는요 하나님이라는 단어가 10,000번 가까이 나옵니다. Nhưng mà cái từ Đức Chúa Trời ở trong sách Kinh Thánh này được xuất hiện khoảng 10.000 lần ạ. 그 성경을 한번 쓰려면요 10,000번을 목욕해야 돼요. Nên là để mà ghi chép được xong một cuốn sách Kinh Thánh ạ thì phải tắm 10.000 lần ạ. 여러분 하루에 한 번씩 목욕하시죠? Mọi người một ngày chỉ tắm một lần thôi đúng không ạ? 10,000번 목욕하려면 몇 년 걸려요? Để tắm 10.000 lần thì mất bao nhiêu năm đây ạ? 몇 년 걸려요? Mất bao nhiêu năm ạ? 계산해 보세요. Mọi người thử tính xem ạ. 30년 걸리는 거예요. Gần khoảng 30 năm đấy ạ. 하루에 한 번씩만 목욕해도. Chỉ là một ngày tắm khoảng một lần thôi ạ. 그러니까 이 10,000번 목욕하는 게 보통 일이 Cái 아니라니까요. việc mà tắm 10.000 lần nó không phải là việc đơn thuần ạ. 두 명이 보는 앞에서 베껴 쓰고요. Và nguyên tắc nữa đó là phải ghi chép, sao chép lại trước mặt hai người giám sát ạ. 한 글자씩 써요. 한 글자씩. Họ phải sao chép từng chữ một ạ. 그러니까 하, 나, 님. Ví dụ như là Đức, Chúa, trời ạ. 뚝주쩌이 쓰면 안 돼요. Chứ không phải là họ được ghi chép là Đức Chúa Trời ạ. 그리고 끝나고서 다 검토합니다. 검토. Sau khi mà họ sao chép Kinh Thánh xong thì sẽ phải được kiểm chứng lại một lần nữa. 틀린 글자가 3개 이상 나오면요. Nếu như ở trong cuốn bản sao chép đó mà có trên 3 từ sai ạ, 버려야 돼요. thì cuốn bản sao đó sẽ phải bị bỏ đi ạ. 다시 써야 돼요. Sẽ phải viết lại từ đầu ạ. 그러니까 이게 보통 일이 아니에요. Nên là việc sao chép Kinh Thánh không phải là điều dễ ạ. 아주 철저하게 성경을 베껴 썼기 때문에 지금 우리가 보는 성경이 너무나 정확하게 전해져 온 겁니다. Vì sách Kinh Thánh đã được sao chép một cách rất triệt để và khắt khe. Vì vậy nên nội dung sách Kinh Thánh mới được truyền giao đến chúng ta bây giờ với nội dung đồng nhất và không có sự thay đổi 그래서 ạ. 유대인을 선택한 이유가요. Lý do mà Đức Chúa Trời lựa chọn dân Do Thái 이 성경을 기록하기 위해서. đó là để ghi chép sách Kinh Thánh này ạ. 그리고 하나님을 증거하기 위해서 Và là để làm chứng về Đức Chúa Trời ạ. 이스라엘 선택했습니다. Mà Đức Chúa Trời đã lựa chọn dân Israel. 너희는 ạ. 나의 증인 나의 종으로 택함을 입었나니. Các con là nhân chứng của ta và là đầy tớ ta đã chọn. 그래서 하나님은요 큰 민족, 강한 민족을 선택하지 않으시고 Bởi vậy nên Đức Chúa Trời không lựa chọn một dân tộc mạnh, một dân tộc cường quốc đâu ạ. 너희는 모든 민족 중에 가장 적으니라 돼 있잖아요. Đức Chúa Trời nói lý do là vì các con là dân tộc ít nhất trong các dân tộc. 일부러 작은 백성, 약한 백성을 선택하신 겁니다. Đức Chúa Trời cố tình lựa chọn dân tộc nhỏ và yếu nhất ạ. 네. 여기 스모 선수가 있어요. Ở đây có một vận động viên sumo ạ. 누가 이깁니까? Ai sẽ thắng ở trong trận này ạ? 그런데 아이가 이기면 어떻게 해요? Nhưng nếu như đứa trẻ này mà thắng thì thế nào ạ? 그런 일이 이스라엘을 통해서 이루어진다는 거예요. Và việc này Đức Chúa Trời đã làm thông qua dân Israel ạ. 자, 여기 새끼 곰이 있습니다. Ở đây có một con gấu con ạ. 네, 여기 이스라엘이야. Đây được gọi
ví là Israel ạ. 그런데 뒤에 누가 있어요? Nhưng mà phía đằng sau có ai đây ạ? 어미 곰이 있어요. Có gấu mè ạ. 예. 이 사람들 큰일 났습니다 이제. Hai người này lớn chuyện rồi đấy ạ. 예. 이해 안 되셨죠? Mọi người không hiểu đúng không 이해됐어요? ạ? Mọi người hiểu không ạ? 뒤에 어미 곰이 있어요. 얼마나 Ở phía đằng 무섭습니까? sau có con gấu mẹ nên là đáng sợ biết bao ạ. 그죠? Đúng không ạ? 하나님과 이스라엘이야. Đó là để chỉ tả về Israel và Đức Chúa Trời ạ. 그리고 예수님이 유대인으로 태어나십니다. Và Đức Chúa Giêsu được sinh ra làm người Do Thái ạ, từ người Do Thái ạ. 아마 교회를 안 다녀보신 분도 예수님의 이름을 아실 거예요. Có lẽ rằng kể cả những người chưa bao giờ đi đến hội thánh thì cũng đã từng nghe đến cái tên Giêsu ạ. 예수라는 이름의 뜻은 구원이라는 뜻입니다. Ý nghĩa của tên Giêsu đó chính là đấng cứu vớt ạ, đấng cứu thế ạ. 예수님은요 세상을 구원하기 위해서 이 땅에 오신 Đức 분이에요. Chúa Giêsu là đấng đã đến trên đất này để cứu vớt ạ. 사람을 구원하려면은 Để cứu vớt con người ạ, 사람의 모습으로 와야 돼요. thì Ngài cần phải đến với hình ảnh của con người ạ. 예수님은 하나님의 아들입니다. Đức Chúa Giêsu là con trai của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님은 사람을 구원하기 위해서 하나님의 아들을 보내셨어요. Nên Đức Chúa Trời đã gửi con trai của mình đến thế gian để cứu vớt con người ạ. 예수님도요 사람처럼 처녀의 뱃속에서 9달을 있었습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã ở trong bụng mẹ trong vòng 9 tháng 10 ngày ạ. 그리고 이 땅에서 33년을 사시고 Và Ngài đã sống ở trên đất này trong vòng 33 năm ạ. 십자가를 지시고 돌아가셨어요. Và đã vác chết trên thập tự giá ạ. 육신으로 하면 그리스도가 저희에게서 나셨으니 Về phần xác đã sinh ra đấng Christ. 육신으로 따지면 예수님도 유대인이에요. Tức là về phần xác ạ thì Đức Chúa Giêsu cũng là người Do Thái ạ. 하나님이 아브라함이라는 사람을 선택하셨습니다. Đức Chúa Trời đã lựa chọn một người tên là Abraham 그래서 ạ, 이제 복을 주시려고 để ban cho phước ạ. 이스라엘 백성의 첫 번째 조상으로 아브라함 선택하신 거예요. Đức Chúa Trời đã lựa chọn Abraham làm tổ tiên đầu tiên của Israel ạ. 예, 그래서 창세기 12장부터는 이스라엘 민족의 역사가 기록되어 있습니다. Từ sáng thế ký đoạn 12 đổ đi là ghi chép về lịch sử của Israel ạ. 읽어주세요. Đức Giê-hô-va phán với Abraham: hãy ra khỏi quê hương, bà con thân tộc và nhà cha của con để đi đến vùng đất ta sẽ chỉ cho con. Ta sẽ làm cho con thành một dân lớn, ta sẽ ban phước cho con, làm rạng rỡ danh con và con sẽ thành một nguồn phước. 예, 아브라함에게 세 가지를 약속해 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã hứa 3 điều với Abraham ạ. 땅을 약속해 주셨고 Ngài đã hứa đất 민족을 약속해 và 주셨고 hứa dân tộc ạ 또 복을 약속해 và hứa 주셨습니다. ban phước cho ạ. 예, 이게 숟가락에 복을 새겼죠. Ở trên cái thìa này thì in chữ phước đúng không ạ? 예, 이런 물건들에 복을 많이 새깁니다. Ở trên 사람들이. những đồ vật như thế này người ta khắc cái chữ phước nhiều ạ. 사람들이 복을 좋아하거든요. Con người thì thích phước ạ. 예, 잠잘 때도 Kể cả khi đi ngủ ạ, 장식품에도 kể cả trong đồ vật trang trí 집에서도 hay trên nhà. 또 어떤 식당에 가면요 복을 거꾸로 달아놨어요. Cũng có nhà hàng ạ là treo cái chữ phước lộn ngược lên ạ. 쏟아지라고 Để phước đổ tuôn tràn từ trên xuống ạ. 복이 쏟아지라고. Để phước đổ tràn tuôn tràn từ trên xuống ạ. 하나님이 약속하신 복이 뭐냐면 Phước mà Đức Chúa Trời hứa ở đây ạ, 영혼의 복이에요. đó là phước về linh hồn ạ. 예, 그 불법을 사하심을 받고 그 죄를 가리우심을 받는 자는 복이 있고 Phước cho người nào lỗi lầm được thứ tha, tội lỗi được khỏa lấp. Phước cho người mà Chúa không kể là có tội. 예, 하나님이 약속하신 복은요 죄사함의 복입니다. Phước mà Đức Chúa Trời hứa ở đây là phước tha tội ạ. 천국에서 영원한 영생을 누리는 것이 복이에요. Là phước được sống ở trên thiên đàng đời đời ạ. 그래서 이 복을 꼭 받아야 됩니다. Bởi vậy nên mình nhất định cần phải nhận được phước này ạ. 여기 모든 세상의 역사는요 Lịch sử của thế giới ạ, 나중에 기록되는 거예요. lịch sử của thế gian này thì đều là sau khi việc đó xảy ra rồi thì mới ghi chép lại ạ. 예, 사건과 사고가 있은 후에 나중에 기록되는 게 역사죠. Sau khi mà sự việc hay sự cố xảy ra thì sau này mới ghi chép lại, đó là lịch sử đúng không ạ? 베트남의 역사도 다 나중에 책으로 기록된 거잖아요. 그죠? Lịch sử Việt Nam cũng vậy ạ, sau này mới ghi chép lại đúng không ạ? 그런데 이스라엘의 역사는 특이점이 있습니다. Tuy nhiên trong lịch sử của Israel có một điều đặc biệt ở đây ạ. 성경에 이미 다 기록이 돼 있어요.
Đó là trong sách Kinh Thánh đã ghi chép trước hết về lịch sử của Israel ạ. 우리 베트남도 보니까 4,000년, 5,000년 됐더라고요. Việt Nam của chúng ta cũng có lịch sử khoảng được 3.000, 4.000 năm rồi đúng không ạ? 한국도 5,000년 정도 됐다 이렇게 말하거든요. Người Hàn thì cũng nói là lịch sử của Hàn Quốc được khoảng 5.000 năm rồi ạ. 이스라엘도 마찬가지예요. Và lịch sử của Israel cũng vậy ạ. 이스라엘의 역사도 5,000년 정도 됐습니다. Lịch sử của Israel cũng đã được 4.000 khoảng 4.000 4.000 năm ạ. 네. 그래서 이스라엘의 역사는요 미리 다 성경에 기록돼 있고 그대로 이루어졌어요. Nhưng mà lịch sử của Israel đã được ghi chép hết trước ở trong sách Kinh Thánh và mọi chuyện nó đã đều được ứng nghiệm theo như những gì được ghi chép ạ. 그걸 확인해 볼 겁니다. Chúng ta sẽ cùng kiểm tra những nội dung này ạ. 이 모든 저주가 너와 내 자손에게 영원히 있어서 표적과 감개가 되리라. Các lời nguyền rủa này sẽ mãi mãi là dấu hiệu và điềm báo cho anh em và 하나님. dòng dõi anh em. 하나님이 이스라엘 민족을 통해서 표적과 감개를 주십니다. Đức Chúa Trời ban cho dấu hiệu và điềm báo thông qua dân Israel ạ. 표적은요 목적을 갖고 있는 기적을 말하는 거예요. Dấu hiệu là chỉ về kỳ tích được làm ra có mục đích ạ. 네, 그래서 하나님을 믿으려면 Để có thể tin vào Đức Chúa Trời ạ, 증거가 필요하잖아요. thì cần phải có chứng cứ đúng không ạ? 먼저 이스라엘 백성들에게 기적을 보여주시고 하나님 믿게 하시고 Nên là đầu tiên Đức Chúa Trời đã cho dân Israel thấy được kỳ tích để họ tin vào Đức Chúa 그리고 Trời ạ. 이스라엘 민족에게 나타난 기적을 통해서 또 이방인들이 믿을 수 있도록 하시는 겁니다. Và sau đó là Đức Chúa Trời dùng những kỳ tích mà Ngài đã làm trên dân Israel đó để cho những dân ngoại là những dân khác không phải dân Israel có thể tin vào sự tồn tại của Đức 또 Chúa Trời. 감개라는 것은 거울을 말하는 거예요. 거울. Điềm báo là nói về cái gương ạ. 그래서 이스라엘 민족의 모습을 보면은 Khi mà chúng ta nhìn vào hình ảnh của dân Israel ạ, 어떻게 하면 복을 받고 어떻게 하면 저주를 받는지를 볼 수가 있습니다. chúng ta có thể thấy được làm thế nào thì sẽ được phước và làm thế nào thì sẽ bị giáng hỏa. 예. 이 아이가 여기 올라가 있습니다. Đứa trẻ này thì đang ôm cái bảng ạ. 네. 뭐 하는 거예요? Đang làm gì đây ạ? 벌 받는 거죠. Đang bị phạt đúng không ạ? 샘플입니다. 샘플. Đây chính là hình mẫu ạ. 학생 한 명이 벌을 받으면 Nếu như mà một học sinh bị phạt ạ, 나머지들은 다 말을 잘 듣잖아요. thì tất cả những học sinh ngồi bên dưới đều nghe lời đúng không ạ? 이스라엘 통해서 그렇게 보여주시는 거예요. Tức là thông qua dân Israel, Đức Chúa Trời cho thấy điều này ạ. 자, 이스라엘 역사 가운데 있었던 기적을 하나 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng xem một kỳ tích ở thông qua dân Israel ạ. 네, 어제는 노아의 홍수를 잠깐 살펴봤잖아요. Ngày hôm qua thì chúng ta đã cùng xem nội dung Đại hồng thủy Noe đúng không ạ? 네. 모세라는 사람이 살던 시대에 Vào thời của Môi-se sinh sống ạ, 바다가 갈라지는 사건이 있었습니다. đã có sự việc là biển rẽ ra. 네. 아브라함을 선택하시고 Đức Chúa Trời đã lựa chọn Abraham ạ. 아브라함의 아들이 이삭이에요. Con trai của Abraham là Isaac ạ. 또 이삭이 야곱을 낳고 Isaac sinh Jacob ạ. 야곱이 12아들을 낳았습니다. Và Jacob sinh 12 con trai ạ. 근데 이 야곱이 살던 시대에 Nhưng vào thời của Jacob sinh sống ạ, 큰 기근이 들었어요. đã có xảy ra nạn đói lớn ạ. 그래서 잠깐 이집트로 이주해야 되겠다. Vì thế 이렇게 nên 마음 먹고 Jacob đã có tấm lòng là phải đi xuống Ai Cập di cư ạ. 잠깐 이집트 들어갔는데 Và đi vào di cư Ai Cập một thời gian ngắn thôi ạ. 거기서 노예가 돼 버렸습니다. Nhưng rồi ở tại đó thì họ lại trở thành nô lệ ạ. 그래서 이집트에 가면 이 피라미드가 많거든요. Vì thế nên ở Ai Cập ạ, chúng ta có thể thấy ở đây có rất nhiều những kim tự tháp ạ. 이 피라미드를 누가 지었냐면 유대인들이 지은 거예요. Kim tự tháp này là do ai đã xây dựng? Đó chính là những người Do Thái, những người 이게 Israel ạ. 유대인들입니다. 유대인. Đây chính là những người Do Thái ạ. 이집트에 가면 이런 벽화들을 볼 수가 있어요. Ở bên Ai Cập chúng ta có thể thấy được những bức tranh ở trên tường như thế này ạ. 이 피라미드입니다. Đây chính là kim tự tháp ạ. 이 돌 하나가요. Một khối đá ở đây ạ, 엄청 커요. rất lớn ạ. 하나에 2톤 가까이 되는 것도 있습니다. Có những khối đá là có trọng lượng khoảng gần 2 tấn ạ. 이런 피라미드를 지으려고 400년 동안 여기서 노예 생활을 했습니다. Để xây dựng những kim tự tháp được như thế này ạ, những người Israel đã phải sống đời sống nô lệ ở tại Ai Cập trong khoảng 400 năm ạ. 그러니까 이스라엘 민족이 계속 하나님을 부르짖은 거예요. Và lúc đó thì dân tộc Israel đã liên tục kêu cầu Đức Chúa Trời ạ. 하나님 저희를 도와주세요. Xin Đức Chúa Trời cứu vớt chúng con. 그래서 하나님이 모세라는 사람을 보내셔서 Vì thế nên Đức Chúa Trời đã gửi một người tên là Môi-se đến với họ ạ. 이스라엘 민족을 탈출해냅니다. Và đã dẫn dân Israel thoát ra khỏi Ai Cập ạ. 그 내용이 출애굽기의 내용이에요. Nội dung này được ghi chép ở trong Xuất Ai Cập ký ạ.
이 세계사 교과서가 있습니다. Có sách lịch sử thế giới à? 한국에서 배우는 세계의 역사인데요. Đây chính là sách lịch sử thế giới được học thực tế ở bên Hàn ạ. 여기에 보면은 성경의 내용이 기록돼 있어요. Ở trong đây có nội dung ghi chép giống như ở trong Kinh Thánh ạ. 네, 한번 읽어주시죠. Khoảng 1.500 năm trước công nguyên, người Hebrew di rời từ Mesopotamia đến Canaan, Palestine như một dân tộc du mục, một phần cư trú ở Ai Cập vì nạn đói, nhưng bởi sự đàn áp quá nặng của Pharaoh nên họ đã xuất ra khỏi Ai Cập nhờ sự dẫn dắt của Môi-se và quay trở về đất Canaan. 제가 방금 말씀드린 내용이 이 세계사 교과서에 그대로 있는 겁니다. Nội dung mà thầy vừa chia sẻ được xuất hiện y nguyên giống như ở trong sách 근데 이 lịch sử thế giới ạ. 교과서에 빠져 있는 내용이 있어요. Tuy nhiên có một nội dung thiếu ở trong sách lịch sử thế giới ạ. 성경에는 있습니다. Nhưng có ở trong Kinh Thánh ạ. 성경에는 바다가 갈라졌다고 나와요. Trong Kinh Thánh thì có nói đến việc là biển rẽ ra. 여기 모세거든요. Đây chính là Môi-se. 바다를 가르고 바다를 지나갔다는 내용이 출애굽기 14장에 나옵니다. Ở trong sách Xuất Ai Cập ký đoạn 14 có ghi chép về nội dung Môi-se rẽ biển đỏ và người dân đi qua biển ạ. 여호와께서 큰 동풍으로 밤새도록 바닷물을 물러가게 하시니 물이 갈라져 바다가 마른 땅이 된지라. Môi-se giơ tay trên biển, suốt đêm đó Đức Giê-hô-va khiến một trận gió đông thổi mạnh để dồn biển lại. Ngài làm cho nước rẽ ra, biển thành đất khô. 이스라엘 자손이 바다 가운데 육지로 행하고 물은 그들의 좌우에 벽이 되니 Dân Israel đi trên đất khô mà qua biển, còn nước làm thành một bức tường ngăn bên phải và bên trái của họ. 이 내용을 영화로 만든 것도 있죠. Có những bộ phim đã làm lại dựa trên nội dung này ạ. 네, 한번 보시죠. Chúng ta cùng xem ạ. Build his mighty hand. 모세가 이스라엘 백성들을 이끌고 이집트를 탈출했습니다. Môi-se đã dẫn theo dân Israel và xuất ra khỏi Ai Cập ạ. 그런데 길을 잘못 들어가지고 Tuy nhiên ạ, ông đã đi sai đường ạ. 앞에는 큰 바다가 있고 Lúc này trước mặt là một biển lớn ạ. 뒤에는 애굽 군대가 쫓아오는 거예요. Phía sau thì quân đội của Ai Cập đang đuổi theo ạ. 백성들이 울고 원망했습니다. Nên là lúc này dân chúng bắt đầu khóc lóc và oán trách ạ. 이제 우리는 완전히 망했다. Bây giờ chúng ta hoàn toàn là chết rồi. 도망갈 길이 없으니까요. Bởi vì trước mắt họ bây giờ không có con đường nào để chạy thoát ạ. 그때 하나님이 모세를 통해서 바다를 가르셨습니다. Và lúc đó Đức Chúa Trời đã rẽ biển thông qua Môi-se ạ. 이게 사실일까요? Liệu rằng đây có phải là sự thật hay không ạ? 이 바다가 홍해 바다가 Chúng ta đi đến khu vực biển đỏ ạ. 홍해 바다가 Biển đỏ ạ. 이게 작은 바다가 아닙니다. Đây không phải là một cái vùng biển nhỏ đâu ạ. 애굽에서 사우디아라비아로 건너간 거거든요. Họ đi là đi từ Ai Cập sang Ả Rập Xê Út ạ. 이스라엘 백성들이 고센이라는 땅에 살았습니다. Dân Israel ạ đã sống ở tại một khu vực gọi là Gosen ạ. 여기 이집트거든요. Đây chính là đất của Ai Cập ạ. 여기서 이렇게 와서 Họ đi vòng như thế này đến đây 여기를 건넌 거예요. 여기를. và họ đã đi qua biển ở khu vực này ạ. 이걸 어떻게 알 수 있냐면 Làm thế nào có thể biết được điều này ạ?
예, 출애굽기 14장에 지명이 나옵니다. Bởi vì ở trong sách Xuất Ai Cập ký đoạn 14 có nói cụ thể đến tên địa danh ạ. 한번 찾아보세요. Chúng ta cùng tìm ạ. 출애굽기 14장 Xuất Ai Cập ký đoạn 14 ạ. 출애굽기 14장 Xuất Ai Cập ký đoạn 14 ạ. 2절입니다. Câu 2 ạ. 이스라엘 자손을 명하여 돌쳐서 바다와 믹돌 사이에 비하이롯 앞 곧 바알스본 맞은편 바닷가에 장막을 치게 하라. Hãy truyền cho dân Israel Israel quay lại đóng trại trước Phi-ha-hi-đốt giữa Mít-đôn và biển đối diện Ba-anh-sê-phôn. Các con hãy đóng trại ngang đó trên bờ biển. 성경은 다 지명이 나오니까요. 찾아가서 확인해 볼 수 있거든요. Vì là trong sách Kinh Thánh thì đều nói đến địa danh và tên cụ thể nên là chúng ta có thể đến đó và kiểm chứng ạ. 여기가 바로 예, 이 지역입니다. 이 지역. Đây chính là khu vực mà sách Kinh Thánh đang nói đến ạ. 여기 이제 얕은 바다 같은데 작은 바다 같은데요. Nhìn có vẻ như đây là một vùng biển nhỏ và nông ạ. 근데 큰 바다입니다. Nhưng mà thực tế đây là một vùng biển lớn ạ. 이게 홍해 바다거든요. Đây chính là biển đỏ ạ. 이걸 건너간 거예요. Dân Israel đã đi qua đây ạ. 10km 정도 됩니다. Độ dài là khoảng 10 km ạ. 바다의 깊이는요 1.5km 정도. Độ sâu của biển đỏ là khoảng 1,5 km ạ. 근데 바다의 지형은 이렇게 평평하고 원만한 게 아니에요. Nhưng mà địa hình ở lòng biển không phải là nó sẽ thoai thoải và nông đâu ạ. 바다의 지형이 이렇게 생겼습니다. Địa hình của lòng biển là như thế này ạ. 절벽이에요, 절벽. Là giống như là vực sâu ạ. 절벽. Vực sâu ạ. 여기 경사가 80도 정도 됩니다. Độ dốc ở đây là khoảng 80 độ ạ. 네. 올라가는 경사도 80도. Độ dốc, độ nghiêng đi lên cũng là 80 độ ạ. 80도면 거의 어떻게 올라가야 돼? 이렇게 올라가야 돼. 80 độ thì làm sao mà đi lên được mà gần như là phải như lên leo núi 깊이가 rồi ạ. 깊이가 1,500m. Độ sâu là 1.500 mét ạ. 이게 바다 물이 갈라져도 Nên là cho dù nước biển có rẽ ra đi chăng nữa 건널 수가 없는 거예요. thì cũng không có thể nào mà đi bộ qua được ạ. 그리고 이스라엘 민족은 200만 명입니다. Mà số lượng dân Israel lúc đó là 2 triệu người ạ. 이게 200만 명이에요. Đây chính là 2 triệu người ạ. 네, 엄청 많죠. Là con số rất nhiều đúng không ạ? 이 지역은 다 협곡 지역이라 Và vì khu vực này đều là khu vực có Núi hẻm 있어요. núi ạ. Là như thế này đấy ạ. 길이 없어요. Không có con đường nào khác ạ. 200만 명이 이렇게 모여 있을 공간이 없습니다. Không có cái không gian nào đủ cho 2 triệu người có thể cùng ở với nhau ạ. 이렇게 이 좁은 길을 가야 되거든요. Họ phải đi trên một cái con đường hẹp như thế này ạ. 그런데 그 지명에 나오는 성경에 나오는 그 지역을 보니까 Tuy nhiên khi mà đối chiếu vào cái tên địa danh ở trong sách Kinh Thánh nói đến 이런 là 공간이 있는 거예요, 여기에. ở đây có một không gian như thế này ạ. 여기에 200만 명 사람들이 있을 수가 없잖아요. Nếu như mà là ở cái hẻm núi như thế này thì 2 triệu người không có thể ở đây đúng không ạ? 근데 여기에 이렇게 공간이 있는 겁니다, 공간이. Nhưng mà ở khu vực này có không gian ạ. 한 4km 정도 되는. Với độ dài khoảng 4 km ạ. 그래서 여기에 200만 명이 들어갈 수 있어요. Và độ dài này là độ dài 2 triệu người có thể ở ạ. 그리고 지형을 살펴보니까 Và khi mà xem địa hình ở đây ạ. 이 지역만 낭떠러지가 없어요. Chỉ có duy nhất đúng cái khu vực này là nó không có dốc thẳng xuống ạ. 여기. Chính là khu vực này ạ. 낭떠러지가 있으면 못 가잖아요. 못 건너가잖아요. Nếu như mà nó dốc thẳng xuống thì cho dù có rẽ ra cũng không đi được đúng không ạ? 그래서 6도 경사로 쭉 내려가다가 Chỉ ở mỗi khu vực này là độ dốc đi xuống là khoảng 6 độ ạ. 예, 또 7도 경사로 올라오는 Và 겁니다. độ dốc đi lên là khoảng 7 độ ạ. 물론 이제 쭉 내려가긴 하지만 급경사가 없어요. Đương nhiên là nó cũng dốc đi xuống nhưng mà nó không phải là dốc thẳng xuống ạ. 이렇게 돼 있는 겁니다. 이렇게. Địa hình lòng biển đỏ ở chính khu vực này là như thế này ạ. 이게 이제 누에이바라고 하는 지역이거든요. Đây chính là khu vực Nueva. 네. 누에이바는 모세가 물을 가른 곳이다라는 뜻을 갖고 있어요. Nueva có nghĩa là nơi Môi-se đã rẽ biển ạ. 모세가 물을 가른 곳이다. Là nơi mà Môi-se đã rẽ biển 그래서 ạ. 바다가 갈라지면 Nên là khi mà nước biển rẽ ra 충분히 건널 수 있는 거예요. là người ta có thể đủ đi bộ qua. 모세의 기적은 바람이 만들었다. Phép lạ của Môi-se do một trận gió thổi mạnh. 그래서 학자들이요. Và các nhà học giả 이것을 연구해 봤거든요. đã nghiên cứu điều này ạ. 강한 바람이 10시간 이상 쭉 불면요. Nếu như mà một cơn gió mạnh liên tục thổi liên tiếp trong vòng 10 tiếng đồng hồ ạ, 그러면 물이 점점 물러갈 수 있습니다. nó sẽ khiến cho nước dần dần rẽ ra.
어떤 사람은 야 바람이 그렇게 많이 불면 사람이 어떻게 건너가냐? Nhưng cũng có người nghĩ rằng gió thổi mạnh như vậy thì làm sao thì con người cũng bay mất chứ. 예. 그런데 그렇게 좁게 갈라진 게 아니에요. Tuy nhiên ở đây không phải là rẽ biển đỏ một cách nhỏ đâu à. 요거는 이제 그 영화를 잘못 만든 겁니다. Cái bộ phim này là làm chưa chính xác về cái kích thước à. 사실은 넓게 갈라져야 돼. Thực tế là biển đỏ ở đây đã được rẽ rộng rất rộng à. 이렇게 좁게 갈라지면요. 200만 명이 건너가는데 너무 오래 걸려요. Nếu như mà chỉ rẽ hẹp như thế này thôi à thì để 2 triệu người đi qua đây rất mất thời gian lâu à. 바람이 계속 불어서 gió đã 물을 liên tục 물러간 đổi, 한 겁니다. gió đã liên tục thổi và làm nước rẽ ra. 여기 태풍이거든요. Ở đây chính là bão à. 태풍의 눈 아세요? 눈? Mọi người có biết là mắt của bão không ạ? 이게 태풍의 눈이에요. Đây chính là con mắt của bão à. 이게 태풍에 엄청난 바람이 불잖아요. Và khi mà có cơn bão xảy ra thì gió thổi rất mạnh đúng không ạ? 그런데 그 태풍의 눈은요, Tuy nhiên ở trong chính tâm bão à, 바람이 거의 안 불어요. ở trong mắt bão thì gần như gió không 그래서 thổi mấy à. 큰 바람이 있다고 하더라도 물을 밀고 나가면 Nên là cho dù cho có gió mạnh ạ thì nó thổi dần dần nước ra xa. 그 가운데는 바람이 잔잔할 수 있습니다. Thì ở khu vực ở giữa gió có thể nhẹ. 그리고 이 바닷가를 들어가 보니까 Khi mà đi xuống lòng biển đỏ à, 병거 바퀴가 나오는 거예요. người ta phát hiện ra những chiếc bánh xe ngựa à. 여기 출애굽기 14장의 25절에 Ở trong Xuất Ai Cập ký đoạn 14 câu 25 ạ. 그 병거 바퀴를 벗겨서 달리기에 극난하게 하시니 Ngài tháo bánh xe của họ khiến họ điều khiển xe một cách nặng nhọc. 애굽 군대들이 병거 마차를 끌고 막 쫓아옵니다. Quân đội của Ai Cập đã kéo theo xe ngựa và đuổi theo dân Israel qua biển đỏ. 그런데 그 병거를 하나님이 바퀴를 벗겨버리셨어요. Tuy nhiên Đức Chúa Trời đã tháo bánh xe ngựa của họ. 이 바닷가에 들어가 보니까 이 지역에 Và khi mà người ta xuống lòng biển đỏ ở khu vực này à, 예, 병거 바퀴 모양의 돌들이 발견이 되는 거예요. họ đã phát hiện ra những tảng đá có hình giống như bánh xe ngựa. 예, 이런 게 일반적인 산호가 아닙니다. Đây không phải là những loại san hô thông thường ạ, 예. 병거 모양이에요. mà là 병거. những cái có hình bánh xe ngựa. 실제 금으로 만든 것은요. 그 금의 모양이 그대로 있습니다. Và những cái bánh xe mà được làm bằng vàng thì nó vẫn còn y nguyên hình dạng à. 그리고 나무로 만든 것은 나무는 썩어서 없어졌지만 그 위에 산호가 덮이면서 돌이 만들어집니다. Mặc dù là những cái làm bằng gỗ thì nó bị phân hủy ra, nhưng mà trước đó thì những cái san hô nó đã bám lên trên và nó vẫn giữ được cái hình dáng à. 이런 건 일반적인 산호초가 아니에요. Đây không phải là những đá ngầm san hô tự nhiên à. 병거 바퀴 모양이에요. Đây chính là hình của bánh xe ngựa. 병거 바퀴 엄청나게 발견이 됐습니다. Người ta đã phát hiện ra rất nhiều những bánh xe ngựa ở dưới lòng biển đỏ. 이것도 병거 바퀴 모양이죠. Đây cũng là hình của bánh xe ngựa đúng không ạ? 그래서 전문가들이 이런 것들을 다 가져가서 연구를 한 겁니다. Và các nhà khoa học các nhà chuyên gia thì họ đều đem những điều này về để nghiên cứu à. 그리고 또 하나의 증거는 Và có một chứng cứ nữa à. 모세를 추적하다 죽은 왕이 누구냐. Vị vua nào đã chết đuối tại biển đỏ khi đuổi theo Môi-se à? 이 당시 이집트를 다스리던 왕이 누구냐 이거예요. Tức là vị vua nào đã cai trị Ai Cập vào thời này. 그리고 성경에는 바로와 그 군대들이 이스라엘을 쫓아가다가 다 죽었다고 돼 있거든요. Và ở trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng vua Pharaoh cùng quân lính của mình đuổi theo dân Israel đã chết ở dưới biển à. 예, 그래서 학자들이요, 이 이스라엘 왕을 연구하기 시작했습니다. Và các nhà 이집트 왕을. Vì thế nên là các nhà khoa học đã bắt đầu nghiên cứu về vua của Ai Cập à. 이집트는요 왕을 미러로 만들어요. Ở Ai Cập thì họ sẽ làm xác ướp cho vua. 그래서 이 카이로 박물관에 가면은 Vì thế nên ở bảo tàng Cairo 이 왕의 미라들을 볼 수가 있습니다. ở đây có trưng bày xác ướp của các vị vua. 이게 이제 왕들의 미라예요. Đây chính là xác ướp của các vị vua Ai Cập ạ. 람세스 2세고, Đây là vị vua Ramses II đệ nhị ạ. 세티 1세고. Vị vua Seti đệ nhất ạ. 예. 그런데 모세를 추적하다 죽은 왕을 찾았습니다. Và cuối cùng thì họ đã tìm ra vị vua đã chết đuối khi đuổi theo Môi-se và dân 바로 Israel ạ. 이 사람이에요. Đó chính là người này ạ. 메르네부타. Mereptha. 왜 그러냐? Tại vì sao ạ? 보통 미라는요 어두운 색입니다. Bình thường xác ướp thì có màu tối ạ. 근데 이 미라만 흰색이에요. Tuy nhiên chỉ có xác ướp này thì có màu trắng ạ. 그리고 눈썹을 물감으로 그린 흔적이 있습니다. Và lông mày có dấu tích của việc vẽ ạ. 일반적으로 사람이 죽어도 눈썹이 안 빠지거든요. Bình thường ạ, người nào mà chết bình thường thì lông mày cũng không bị rụng ra. 근데 물 속에서 죽으면
눈썹 빠집니다. Nhưng nếu như chết đuối ở dưới nước thì lông mày sẽ bị rụng ra. 그러니까 그림 물감으로 그린 거예요. Vì thế nên đã có dấu tích của việc vẽ lông mày ạ. 그리고 귀가 무엇인가에 뜯어먹힌 듯 없고 Và xác ướp này ạ thì có một cái dấu tích là đôi tai có con gì đó đã rỉa ra. 발가락도 없습니다. Và xác ướp này cũng không có ngón chân 이게 ạ. 일반적인 미라예요. Đây chính là xác ướp bình thường ạ. 어두운 색이잖아요. Thường thì có màu tối đúng không ạ? 메르네프타입니다. Còn đây là xác ướp của Mereptha, 흰색이요. màu trắng ạ. 온몸이 소금기로 덮여져 있습니다. Toàn bộ cơ thể thì được bị phủ bằng muối ạ. 눈썹을 물감으로 그렸습니다. Lông mày có dấu tích của việc vẽ bằng màu ạ. 한쪽 귀와 한쪽 발가락이 없습니다. Một bên tai, một phần bên tai và một phần bàn chân thì không có ạ. 예, 발가락 없죠? Không có ngón chân đúng không ạ? 다른 미라들은 다 잘 보존이 돼 있는데 Xác ướp khác thì đều được bảo toàn một cách toàn vẹn ạ. 예. 그 모세가 이스라엘 민족을 인도했을 당시에 이집트를 통치했던 왕입니다. Đây chính là vị vua cai trị Ai Cập vào thời mà Môi-se cũng như dân Israel xuất ra khỏi Ai Cập ạ. 여기 이제 이스라엘 메르네프타 묘비에 가면 이렇게 큰 무덤에 묘비가 이렇게 있는데 Ở trên mộ của vị vua Mereptha này có một bia mộ lớn ạ. 예, 여기에 이스라엘은 이미 괴멸되어 그 자손은 없다라고 쓰여져 있습니다. Trên này có một cái nội dung ghi chép là dân Israel đã bị tận diệt, giờ con cháu của chúng không còn. 이스라엘과 싸우다 죽었다 이거예요. 이스라엘을 멸망시키고 죽었다 이거예요. Ý nói ở đây rằng vị vua này đã tận diệt dân Israel và chết ạ. 예. 이스라엘이 있었던 그 당시에 나라를 통치했던 왕이 분명한 겁니다. Tức là một điều rõ ràng ở đây vị vua này là vị vua đã cai trị trong thời Israel xuất ra khỏi Ai Cập ạ. 그래서 이스라엘의 역사는 실제로 이 기적의 역사고요. Lịch sử của Israel thực tế là lịch sử của kỳ tích ạ. 이스라엘을 통해서 하나님을 증거하고 있는 겁니다. Và thông qua lịch sử của Israel đang minh chứng về sự tồn tại của Đức Chúa Trời ạ. 5분 쉬고 이어서 Chúng ta 말씀드리겠습니다. cùng nghỉ 5 phút và học tiếp ạ. 네? 근데? 2년 정도. 아, 그래요? 오늘 들었어요. 오늘 들었어요. 방금? 오늘 밥 먹을 때 들었어요. 아, 얘기 들었다고? 근데 어제 보니까 그
하나 둘 셋. 소리 안 나는 하나 둘 셋. 하나 둘 셋. 갑자기 안 나오네. 하나 둘 셋. 죄송합니다. xin lỗi mọi người. 조시는 분 없으시죠? Chắc không có ai buồn ngủ đâu đúng không? 소리가 안 나죠? Không có tiếng đúng không ạ? 소리가 안 나는데? 하나 둘 셋. 하나 둘 셋. 그러니까 좀 이상해졌네. Cái này nó hơi kỳ. Ôi dồi ôi, giật cả mình. 죄송합니다. Xin lỗi mọi người lần hai. 하나 둘 셋. 하나 둘 셋. 됐다. 됐죠? Được chưa ạ? Được rồi đúng không? 됐어. 하나 둘 셋. 1, 2, 3. 예. 다시 시작하겠습니다. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu tiếp ạ. 이 신명기 11장의 말씀을 한번 읽어볼게요. Chúng ta sẽ cùng đọc câu kinh thánh ở trong sách Phục truyền luật lệ ký đoạn 11 ạ. Kìa, hôm nay tôi đặt trước mặt anh em phước lành và nguyền rủa. Anh em sẽ hưởng phước lành nếu vâng theo các điều răn của Giê-hô-va Đức Chúa Trời mà tôi truyền cho anh em hôm nay. Hoặc anh em sẽ bị nguyền rủa nếu không vâng theo các điều răn của Giê-hô-va Đức Chúa Trời, nhưng quay lưng lại với các đường lối tôi truyền cho anh em hôm nay để đi theo các thần khác mà anh em chưa từng biết. 예, 하나님이 이스라엘 백성에게 그 앞에 복과 저주를 두었다라고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nói rằng Ngài đặt trước dân Israel phước lành và nguyền rủa. 이스라엘 백성은 하나님을 믿고 있기 때문에 Vì dân Israel tin vào Đức Chúa Trời ạ. 예, 그 하나님의 말씀에 순종하기를 원했습니다. Nên là Đức Chúa Trời mong muốn dân tộc này vâng phục lời của Đức Chúa Trời ạ. 학생은 선생님의 말을 순종해야죠. Học sinh thì phải nghe lời, vâng lời giáo viên đúng không ạ? 자녀들은 부모의 말을 들어야 됩니다. Con cái thì phải vâng lời cha mẹ ạ. 하나님의 백성은요, Dân chúng của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 말씀을 들어야 되는 거예요. Dân của Đức Chúa Trời thì phải nghe lời Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님의 복과 저주는 어떻게 임하냐? Vì thế nên phước lành và sự nguyền rủa của Đức Chúa Trời sẽ ban xuống như thế nào ạ? 이 순종과 불순종으로 임하는 겁니다. Là sẽ ban xuống dựa vào sự vâng phục hay không vâng phục ạ? 예, 그래서 이 내용이 신명기 28장, Nội dung này có được ghi chép ở trong sách Phục truyền luật lệ ký đoạn 26, 레위기 28 ạ. 26장에 자세히 기록돼 Và ở 있어요. trong sách Lê Vi ký đoạn 26 ạ. 그 순종을 하면은 Nếu như họ vâng phục ạ, 축복을 받는데 thì họ sẽ được chúc phước ạ. 가장 위대한 민족이 됩니다. Và dân Israel sẽ trở thành dân tộc vĩ đại nhất ạ. 내가 너를 세상 모든 민족 위에 뛰어나게 할 것이다. Ta sẽ khiến cho con vượt trội hơn mọi dân trên đất. 나라는 강한 나라가 되고요. Đất nước của họ sẽ trở thành đất nước mạnh ạ. 땅은 에덴 동산처럼 비옥해지고 아름다워집니다. Đất đai của họ sẽ trở nên màu nhựa mỡ như vườn Eden. 그런데 반대로 불순종하면 Nhưng ngược lại nếu như họ không vâng phục ạ, 저주를 받습니다. thì họ sẽ bị rủa xả. 그런데 가장 비참하게 된다 이거예요. Họ sẽ bị rủa xả trở thành một dân tộc bi thảm nhất ạ. 나라는 망하고 Đất đai, đất nước sẽ bị diệt vong ạ. 땅은 황무지가 되고 Đất đai sẽ bị hoang vu 민족은 뿔뿔이 흩어지고 và dân tộc sẽ bị phân tán ạ. 가는 곳마다 칼이 쫓아다닐 것이다. Và mỗi nơi họ đặt chân đến thì sẽ bị gươm giáo đuổi 네. theo giết ạ. 이런 언약이 돼 있는 민족이에요. Dân Israel là một dân đã được lập giao ước như thế này ạ. 그런데 이스라엘 민족이 순종하면 참 좋았을 Tuy 텐데 nhiên nếu như dân Israel mà vâng phục thì rất tốt ạ. 순종하지 않았죠. Tuy nhiên họ lại không vâng phục ạ. 그래서 이 죄를 짓고 Họ cứ phạm tội ạ. 또 징계를 받고 Rồi sau đó bị sửa phạt. 또 이제 징계받아 하나님께 도와달라고 하고 Khi họ bị trừng phạt thì lại cầu khẩn Đức Chúa Trời giúp đỡ ạ. 하나님이 구원해 주시면 Và khi Đức Chúa Trời cứu vớt ạ, 또다시 잊어버리고 죄를 짓습니다. thì họ lại quên đi và rồi lại phạm tội ạ. 사람은 어리석죠. Con người rất là dại dột đúng không 계속 ạ? 같은 잘못을 반복합니다. Cứ liên tục phạm phải cái sai lầm mình đã phạm ạ. 이스라엘도 마찬가지예요. Dân Israel cũng vậy ạ. 하나님은 이스라엘을 사랑하셨기 때문에 Vì Đức Chúa Trời yêu thương dân Israel ạ. 이스라엘이 범죄할 때마다 선지자를 보내셨습니다. Nên mỗi khi dân Israel phạm tội thì Đức Chúa Trời đã sai nhà tiên tri 그런데 đến ạ. 이스라엘은 돌이키지 않았습니다. Tuy nhiên dân Israel đã không có quay đầu ạ. 그리고 오히려 하나님의 말씀을 전하는 선지자들에게 돌을 던지고 Ngược lại, họ còn ném đá những nhà tiên tri truyền giao lời của Đức Chúa Trời cho họ ạ. 심지어는 죽였습니다. Và thậm chí họ còn giết những nhà tiên 그래서 tri ạ. 어쩔 수 없이 또 재앙이
내려올 수밖에 없었던 거예요. Nên không còn cách nào khác, Đức Chúa Trời lại giáng tai ương xuống họ. 이스라엘의 초대 왕이 사울 왕이고요. Vị vua đầu tiên của Israel đó chính là vua Saul à. 그 다음에 다윗, Sau đó là vua David à. 솔로몬. Và rồi đến vua Salomon à. 다윗 왕 때는요 하나님께 순종을 잘했습니다. David là vị vua đã phục vụ Đức Chúa Trời tốt à. 예, Thờ phượng Đức 그래서 Chúa Trời tốt à. 정말 부강한 나라가 됐어요. Bởi vậy nên lúc đó Israel đã trở thành một quốc gia cường mạnh à. 그 아들 솔로몬도 통치를 잘했습니다. Con trai của David là Salomon cũng đã cai trị quốc gia tốt à. 근데 솔로몬 말년에 Tuy nhiên vào những năm cuối đời của Salomon à, 너무 많은 이방 여인을 취하다 보니까 ông đã lấy rất nhiều người vợ ngoại bang à. 예, 하나님 앞에서 범죄하게 됩니다. Nên ông đã phạm tội trước mặt Đức Chúa Trời à. 그래서 나라가 분열됐습니다. 위- 북쪽, 남쪽으로 분열이 됩니다. Và sau đó quốc gia Israel đã bị chia làm đôi, chia ra làm Bắc và Nam à. 예, 총 20명의 북쪽에 20명, 남쪽에 19명의 왕들이 있었는데 Ở phía Bắc thì có khoảng 20 vị vua đã cai trị và ở phía Nam có khoảng 19 vị vua đã cai 이 trị à. 왕들이요 다 하나같이 죄를 많이 지었습니다. Nhưng mà những vị vua này đều giống như một, đều đã chỉ phạm tội à. 그래서 많은 경고를 받고 Họ đã, 결국에는 họ đã liên tục nhận những lời cảnh cáo nhưng cuối cùng 망하게 됩니다. vẫn bị hủy diệt à. 그래서 북이스라엘은 아시리아에 의해서 멸망하고 Cuối cùng thì Bắc Israel đã bị hủy diệt bởi Assyria. 남유다는 바벨론에 의해서 멸망을 당하게 됩니다. Còn Nam Juda thì bị hủy diệt bởi quốc gia Babylon à. 이때요 이스라엘은 주권을 잃어버립니다. Lúc này Israel đã đánh mất chủ quyền của mình à. 이게 2600년 전이에요. Đây là câu chuyện của 2.600 năm trước 그리고 à. 그 이후로 강대국에 의해서 계속 압제를 당합니다. Và sau đó liên tục Israel đã bị áp chế bởi những cường quốc à. 페르시아에 의해서, Bởi Ba Tư, 헬라에 의해서, bởi Hy Lạp, 로마에 의해서. bởi La Mã. 자, 이게 이 페르시아 당시의 그 지도거든요. Đây chính là bản đồ quốc gia Ba Tư ngày xưa. 여기가 이스라엘 땅입니다. Đây là đất Israel à. 네, 그래서 페르시아의 속국이었고 Nó là một cái thuộc địa của Ba Tư à. 그리스가 페르시아를 정복하고 세계를 제패했을 때도 Kể cả khi mà Hy Lạp chinh phục Ba Tư à. 여기가 이스라엘 땅이에요. Đây là đất Israel à. 그때도 그리스에 의해서 압제를 당합니다. Lúc đó thì đất Israel cũng lại bị áp chế bởi Hy Lạp à. 그리고 로마가 등장해서 Và rồi sau đó La Mã xuất hiện à. 세상을 다스릴 때도 Trong thời điểm La Mã xuất hiện và cai trị thế giới à. 이스라엘은 로마의 속국이었습니다. Israel cũng là thuộc địa của La Mã à. 그래서 600년 동안을 계속 다른 나라에 의해서 지배를 받았습니다. Trong vòng suốt 600 năm thì Israel liên tục bị cai trị, đàn áp bởi những quốc gia khác à. 예, 우리 베트남도 프랑스에 의해서 지배받을 때가 있었잖아요. Việt Nam cũng đã từng có thời là bị Pháp cai trị đúng không ạ? 한국도 일본에 의해서 Hàn Quốc 지배를 받았습니다. cũng đã từng bị Nhật Bản cai trị à. 많은 사람들이요 독립운동을 했죠. Và lúc đó đã có rất nhiều người vận động đúng không ạ? 이 이스라엘 사람들도 Kể cả những người Israel à. 600년 동안 독립운동한 거예요. Họ cũng đã vận động đòi độc lập trong suốt 600 năm à. 이 사람들의 소원은 독립입니다. 독립. Ước vọng của những người này đó là được độc lập à. 그러던 로마 시대에 Và vào trong thời của La Mã à, 예수님이 Đức 태어났답니다. Chúa Giêsu đã sinh ra. 예수님은 이 땅에 33년을 사셨고 Đức Chúa Giêsu đã sống ở trên đời này 33 năm à. 이 땅에서 많은 기적을 행하셨어요. Trong lúc đó Ngài đã làm rất nhiều kỳ tích à. 그래서 병자들을 만나 주시고 Ngài cũng gặp gỡ những người bị bệnh à. 병을 치료해 주시고 Và chữa bệnh cho những người bệnh à. 또 물고기 2마리 보리떡 5개로 5천 명을 먹이기도 하시고 Và Ngài cũng dùng 5 cái bánh và 2 con cá cho 5.000 người ăn à. 많은 기적을 행하시니까 Vì Đức Chúa Giêsu đã làm rất nhiều kỳ tích à. 사람들이 구름대처럼 예수님을 따랐습니다. Nên lúc đó người ta đã theo đuổi Đức Chúa Giêsu như đám mây à. 예수의 행하신 일 이외에도 많으니 만일 낱낱이 기록된다면 이 세상이라도 이 기록된 책을 두기에 부족할 줄 아노라. Đức Chúa Giêsu còn làm nhiều việc khác nữa. Nếu cứ ghi chép hết từng việc thì thiết nghĩ rằng cả thế gian này cũng không thể chứa hết những sách được viết ra. 이 당시에 예수님이 기적을 많이 행하셨다는 거예요. Tức là thời điểm này Đức Chúa Giêsu đã làm rất nhiều kỳ tích à. 사람들은 생각했습니다. Người ta đã bắt đầu suy nghĩ à. 야, 드디어 우리가 독립할 수 있겠다. À cuối cùng thì bây giờ chắc chúng ta có 왜냐면 thể được độc lập. 예수님 보니까 능력이 많거든요. Bởi vì họ thấy Đức Chúa Giêsu có quyền năng à. 그래서 사람들은 그 행하시는 표적을 보고 Khi mà người ta nhìn vào những kỳ tích mà Đức Chúa Giêsu 야, làm, 이 사람은 일반 사람 아니다. người ta nghĩ rằng người này không phải là người thường, 성경에 기록된 선지자다. mà đây chắc là nhà đấng tiên tri được nói đến ở trong Kinh Thánh. 구약 성경에 보면
하나님이 왕을 보내주실 거라고 약속돼 있거든요. Ở trong sách Kinh Thánh Cựu Ước có lời ghi chép rằng Đức Chúa Trời sẽ gửi vị vua đến cho họ. 하나님이 구원자를 보내주실 것을 예언하고 있습니다. 구약 성경에. Trong sách Kinh Thánh Cựu Ước có tiên tri rằng Đức Chúa Trời sẽ gửi đấng cứu thế đến cho họ. 그래서 야 이제 우리는 이 예수라는 사람을 힘입어서 독립할 수 있겠다 이런 기대를 가졌습니다. Nên là lúc đó họ đã bắt đầu trông đợi rằng có thể mượn sức của Đức Chúa Giêsu để giành độc lập. 예, 억지로 왕을 삼으려는 줄 아시고 산으로 도망가셨어요. Đức Chúa Giêsu biết họ sắp đến bắt ép Ngài làm vua nên lánh lên núi một mình ạ. 왜 그럴까요? Tại vì sao ạ? 사람들의 기대와 Giữa sự trông đợi của con người 예수님이 이 땅에 오신 목적이 Vâng. 부합되지 않았습니다. và mục đích mà Đức Chúa Giêsu đến trên đất này không có đồng nhất với nhau ạ. 예수님이 이 땅에 왜 오셨냐면 Tại vì sao Đức Chúa Giêsu lại đến trên đất này ạ? 사람들에게 복을 주기 위해서 오신 거예요. Đức Chúa Giêsu đến để bàn cho con người phước ạ. 그 가장 먼저 주기 원하신 복은 영혼의 복입니다. Cái phước đầu tiên mà Đức Chúa Trời muốn ban cho Đức Chúa Giêsu muốn ban cho con người đó chính là phước về mặt linh hồn ạ. 죄 사함의 복이에요. Đó chính là phước về sự tha tội ạ. 이 죄 문제를 해결해 주시기 위해서 오신 거예요. Chúa đến để giải quyết tội lỗi này cho ạ. 근데 사람들은 독립하려고 그래요. Tuy nhiên người ta lại chỉ muốn độc lập thôi ạ. 예? 자기 말을 안 듣거든요, 예수님이. Họ thấy rằng Đức Chúa Giêsu không nghe lời mình ạ. 그러니까 마음이 완전히 돌아섰어요. Nên tấm lòng của họ đã hoàn toàn thay lòng ạ. 그래서 이제는 Và lúc này ạ, 유대인들이 예수님을 죽이려고 했습니다. họ đã quay ra định giết Đức Chúa Giêsu ạ. 이스라엘 백성의 생각과 예수님 오신 목적이 이렇게 달라요. Suy nghĩ của dân Israel và mục đích Đức Chúa Giêsu đến khác nhau như thế này ạ. 이스라엘 백성은 야 이제 로마에서 우리가 독립할 수 있겠다 기대를 가졌습니다. Dân Israel đã trông đợi rằng bây giờ mình sẽ được độc lập khỏi Roma 그리고 가난과 질병을 이제 해결할 수 있겠다. và bây giờ chắc chúng ta sẽ giải quyết được cái nghèo và bệnh tật. 예, 이스라엘 백성은요 이 육신의 복만 생각한 거예요. Dân Israel chỉ nghĩ về những phước của thể xác này thôi ạ. 근데 하나님은 Nhưng Đức Chúa Trời ạ, 예, 육신의 복도 중요하지만 mặc dù phước về thể xác cũng quan trọng ạ, 예, 그거보다 더 중요한 게 있다. nhưng mà còn có cái quan trọng hơn thế ạ. 요한 3서에 보면 이런 말씀이 있습니다. Ở trong sách Giăng 3 có câu này ạ. 사랑하는 자여 내 영혼이 잘됨 같이 내가 범사에 잘되고 강건하기를 내가 간구하노라. Thưa anh em quý mến, tôi cầu nguyện cho anh được thịnh vượng mọi mặt, được khỏe mạnh phần xác cũng như được thịnh vượng về phần hồn. 육신의 축복도 기도하고 있지만 Mặc dù cũng cầu nguyện về sự chúc phước về mặt thể xác ạ. 첫 번째가 뭐예요? Nhưng mà cái đầu tiên ở đây là gì ạ? 영혼이 잘됨 같이. Đó là để thịnh vượng về mặt phần hồn ạ. 영혼이 잘 돼야 되는 거예요. Tức là phần hồn phải tốt đã ạ. 육신의 인생의 기한은 100년밖에 안 됩니다. Cái kỳ hạn của thể xác này chỉ khoảng 100 năm thôi ạ. 예, 아무리 오래 살아도 Cho dù sống lâu đến mấy ạ. 예, 1000년 만년 살 수 있습니까? Có thể nào mà sống đến 1000 năm, 10.000 năm không ạ? 그렇게 오래 산다 할지라도 죽습니다. Cho dù có sống được lâu như vậy thì rồi cuối cùng vẫn sẽ phải chết ạ. 그러니까 이 복이 정말 참된 복이 있으려면은 Nên là để có phước thực sự ạ, 그 복이 영원해야 돼요. 영원. cái phước đấy phải là phước đời đời ạ. 이게 기간이 있으면 안 돼요. 그것은 진정한 복이 될 수 Nếu như 없습니다. nó chỉ có thời hạn thôi thì đấy không phải là phước thực sự được ạ. 이 호텔이 많은데 Có rất là nhiều khách sạn ạ. 한국에 큰 좋은 호텔 보니까 하룻밤에 2천만 원짜리도 있더라고요. Thầy thấy là có những cái khách sạn tốt xịn ở bên Hàn Quốc ạ. Có những cái khách sạn là một đêm là khoảng 400 triệu đồng một đêm ạ. 5일만 자면은 Chỉ cần ngủ 5 đêm thôi ạ, 1억이에요. 1억. là 1 tỷ rồi ạ. 여러분 누가 우리에게 그 비싼 호텔을 5일간 2 tỷ ạ. 5일간 묵을 수 있게 해준다면 Ôi, ngu điêu đúc. 네. Nếu như ví dụ ạ, chúng ta chỉ được nếu như chúng ta được cho ngủ ở cái khách sạn đó 5 đêm miễn phí ạ, 행복할까요? thì chúng ta có hạnh phúc không ạ? 야 5일 동안은 재밌겠죠. Trong vòng 5 ngày đó thì chắc sẽ rất thú vị đúng không ạ? 집도 크고 Bởi vì cái phòng cũng rất là rộng ạ. 좋은 것도 많고. Ở đấy thì cũng có rất là nhiều cái tốt ạ. 근데 5일 4번 자면은 나와야 돼요. Tuy nhiên ạ, chỉ sau 5 lần ngủ ở đấy thôi thì mình vẫn phải già, 짜폼 해야 돼요. mình phải trả phòng ạ. 뭐가 좋아요? Như vậy thì còn tốt gì nữa ạ? 그러니까 진정한 행복이 주어지려면 그 영원해야 된다니까. Để có thể có được cái hạnh phúc thực sự ạ,
thì đó nó phải kéo dài đời đời ạ. 그래서 이 예수님은 영원한 행복을 주기 위해서 이 땅에 오신 거예요. Đức Chúa Giêsu đến trên thế gian này để ban cho phước hạnh đời đời ạ. 근데 유대인들은 그것을 오해했어요. 오해. Nhưng mà những người Do Thái thì họ đã hiểu lầm điều này ạ. 너무 육신적이에요. Mà họ chỉ trông mong vào những cái mang tính thể xác thôi ạ. 지금도 하나님을 이렇게 믿는 사람들이 많습니다. Bây giờ cũng có nhiều người tin vào Đức Chúa Trời như thế này ạ. 하나님을 믿고 교회를 나오는데 Có nhiều người tin Đức Chúa Trời và đến hội thánh ạ. 육신의 축복을 받기 위해서 나와요. Họ đến chỉ để là nhận sự chúc phước về mặt thể 아침마다 xác 막 thôi ạ. 기도하는 거예요. Sáng nào cũng cầu nguyện ạ. 하나님 돈을 많이 벌게 해 주시옵소서. Xin Đức Chúa Trời cho con kiếm được thật nhiều tiền. 네. 육신의 축복만 바라는 거예요. Chỉ là trông mong những cái sự chúc phước về mặt thể xác thôi ạ. 그러나 하나님이 주시고자 하는 축복은 영혼의 Tuy 축복입니다. nhiên sự chúc phước mà Đức Chúa Trời mong muốn ban cho ở đây là sự chúc phước về mặt linh hồn ạ. 그래서 유대인들이 예수님을 실제로 죽였습니다. Vì thế nên trên thực tế những người Do Thái đã giết chết Đức Chúa Giêsu ạ. 예. 유대인들은 죽일 권리가 없죠. Những người Do Thái lúc đấy thì họ không có quyền để giết người ạ. 그래서 그 당시 로마 총독 빌라도에게 예수님을 끌고 갔습니다. Vì thế nên lúc đó họ đã kéo Đức Chúa Giêsu đến với tổng đốc Phi-lát ạ. 본디오 빌라도의 이름이 적힌 비석도 발견이 됐어요. Người ta cũng đã tìm thấy bia đá khắc tên của Pontius Phi-lát ạ. 실제 있었던 인물인 겁니다, 이게. Tức là đây là nhân vật thực tế ạ. 이 본디오 빌라도가 재판을 했습니다. Pontius Phi-lát thì đã phán xét ạ. 결론은 이 사람 죄가 없다는 거예요. Kết luận của ông là người này, người Giêsu, tên Giêsu này không có tội. 예수님은 죄가 없기 때문에 죽일 수 없다. Vì Giêsu không có tội nên không thể giết được. 그런데 계속 유대인들 죽여달라 합니다. Tuy nhiên những người Do Thái liên tục hô hào là đòi giết Đức Chúa Giêsu ạ. 빌라도가 세 번째 말했습니다. Và Phi-lát đã nói đến lần thứ ba. 무슨 악한 일을 하였느냐? Người này đã làm điều ác gì? 때려서 놓겠다. Ta sẽ đánh và rồi thả người này ra. 빌라도가요, 예수님 풀어주려고 노력을 많이 했어요. Phi-lát đã nỗ lực rất nhiều để thả Đức Chúa Giêsu ra. 이 명절을 당하면 총독이 무리의 소원대로 죄수 하나를 놓아주는 전례가 있습니다. Theo thông lệ ạ, thì cứ vào dịp lễ tổng đốc ân xá cho một tù nhân theo ý dân muốn ạ. 네. 그래서 그것을 빌라도가 이용했어요. Nên là Phi-lát, tổng đốc Phi-lát đã mượn điều này ạ. 그 당시 가장 악질 강도 살인 강도 바라바를 데려다 놓고 Ông đã dẫn một tên cướp giết người gian ác nhất thời đó ra ở bên cạnh 한 명을 풀어주겠다. và để Đức Chúa Giêsu bên cạnh và nói rằng chỉ tha cho một người ạ. 너희가 누구를 놓아주기 원하느냐? Vậy thì các ngươi muốn tha cho ai? 바라바냐? Baraba 그리스도라 하는 예수냐? hay là Giêsu gọi là Christ? 어떻게든 풀어주려고 한 거예요. Phi-lát đã làm mọi cách để thả Đức Chúa Giêsu ra. 유대인들이 난리가 났습니다. Nhưng mà lúc đó thì dân Do Thái đã náo loạn ạ. 바라바를 풀어주고 예수를 죽이십시오. Họ đòi thả Baraba và giết Đức Chúa Giêsu ạ. 예. 뭔가 밀란이 일어날 것 같아요. Phi-lát lúc này thấy tình hình giống như là sắp xảy ra bạo loạn ạ. 예, 빌라도가 물을 떠오라고 합니다. Lúc đấy Phi-lát đã nói với quân lính của mình là mang nước đến ạ. 그리고 손을 닦습니다. Và rồi ông đã rửa tay mình ạ. 손을 씻는 것은 내가 깨끗하다, 무죄하다라는 것을 나타내는 거예요. Cái việc mà rửa tay mang theo ý nghĩa là ta vô tội ạ, ta không có tội, chịu tội cho điều này. 그리고 이렇게 말합니다. Và rồi Phi-lát nói như thế này: 이 사람의 피에 대하여 나는 무죄하니 너희가 당하라. ta vô tội về huyết của người này, đó là việc của các ngươi. 유대인들 이렇게 말했습니다. Và lúc này dân Do Thái đã trả lời như 그 thế này: 피를 우리와 우리 자손에게 돌릴지어다. xin huyết của nó đổ trên chúng tôi và con cháu chúng tôi. 네, 2000년 전의 말이에요. Đây là lời nói cách đây 2000 năm trước ạ. 예수라는 사람이 그저 평범한 사람이었다면 Nếu như một người tên Giêsu này chỉ là một người thường ạ, 아무 일도 안 일어났을 거예요. thì sẽ không có bất cứ việc gì xảy ra sau điều này ạ. 한 사람이 죽은 겁니다. Sẽ chỉ là một người chết thôi ạ. 네, 그리고 끝나는 거예요. Và rồi kết thúc ở đó. 그런데 예수는 Tuy nhiên Đức Chúa Giêsu 평범한 사람이 không 아니에요. phải là người thường 하나님의 아들입니다. mà là con trai của Đức Chúa Trời 세상을 구원하기 위해서 오신 거예요. là đứng đến thế gian để cứu vớt con người 근데 하나님의 아들을 하나님의 백성이 죽여버렸어요. Nhưng mà dân của Đức Chúa Trời lại giết con trai của Đức Chúa Trời 그리고 그 피값을 우리가 당하겠다고 말합니다. và họ lại nói rằng xin huyết của nó đổ trên chúng tôi 그 말 그대로 Và đúng theo như lời mà họ đã nói 예수님을 십자가에 못 박았던 유대인들이 những 엄청난 환란을 당했습니다. những người Do Thái mà đã đóng đinh giết Đức Chúa Giêsu ở trên thập tự giá đã phải chịu hoạn nạn rất lớn 유대인들은 계속 독립운동을 했거든요. Những người Do Thái thì liên tục vận động để độc lập AD 70년 Nhưng vào năm 70 sau công nguyên
로마의 타이투스 장군이 Tướng quân Titus của La Mã 예, 군대를 이끌고 왔습니다. đã kéo quân đến Jerusalem 그리고 예루살렘을 에워쌌습니다. và ông đã bao vây thành Jerusalem 계속 독립운동하고 막 전쟁하려고 하니까요. Vì dân Israel liên tục vận động đòi độc lập 유대인들을 완전히 짓밟기 위해서 군대를 대동하고 간 겁니다. Nên là vị này đã đem theo quân lính để giẫm đạp hoàn toàn dân Israel AD 70년에 vào năm 70 sau công nguyên. 5개월 동안 예루살렘 성을 에워쌌습니다. Tướng quân Titus đã bao vây thành Jerusalem trong vòng 5 tháng 당시는 명절이기 때문에 많은 사람들이 이 예루살렘 성 안에 있었어요. Bởi vì thời điểm này là vào dịp lễ Vì vậy nên đã có rất nhiều người Israel nhóm ở tại thành Jerusalem 120만 명이 있었습니다. Lúc đó đã có 1.200.000 người ở thành này 그리고 5개월간을 포위했습니다. Và cái thành Jerusalem lúc này đã bị bao vây trong vòng 5 tháng 이 전쟁을 기록한 그 기록물들도 있거든요. Và cũng bây giờ vẫn còn lại những ghi chép về cuộc chiến tranh lúc đó 거기 보면은 Ở trong cái ghi chép này 사람들이 먹을 게 없어서 자녀들까지 잡아먹었다는 기록이 있어요. có cái nội dung ghi chép rằng vì không có cái ăn, có những người đã phải thịt chính con của mình để ăn thịt 그리고 이 로마 군대가 흙을 쌓아가지고 그 성 안에 들어갔습니다. Và sau đó quân lính của La Mã đã xây thành đất và leo vào trong thành Jerusalem 자녀 고기 먹은 흔적도 발견이 됐고요. Họ đã phát hiện ra những dấu tích mà đã có người bắt chính con của mình và ăn thịt 이때요 110만 명을 학살합니다. Thời điểm này đã có 1.100.000 người bị thảm sát 그리고 9만 7천 명을 포로 잡아갑니다. Và 970.000 người đã bị bắt làm tù binh 그래서 타이투스가 이 전쟁을 하고 로마로 돌아와서 Sau khi mà tướng quân Titus chiến tranh ở đây ông đã quay trở về La Mã 그것을 기념한 개선문이 지금 로마에 그대로 있습니다. và ông đã xây dựng Khải Hoàn Môn để kỷ niệm về cuộc chiến này và ngày nay ở La Mã Roma vẫn còn cái này 여기 보면 유대인들이 제사에 쓰는 촛대까지 새겨져 있죠. Ở trên này cũng khắc ghi cái hình ảnh là cái chân đèn là biểu tượng của dân Israel 그리고 이게 콜로세움 경기장입니다. Đây chính là đấu trường La Mã 9만 7천 명 포로 잡아가서 이거 만드는 겁니다. 970.000 người bị bắt làm tù binh đã xây dựng cái đấu trường La Mã này 그 이후에도 계속 유대인들이요 독립운동했습니다. Và sau đó liên tục những người Do Thái cứ vận động đòi độc lập 그래서 135년에는 Và bởi vậy nên vào năm 135 sau công nguyên 유대인들을 또 아주 무자비하게 학살하고 họ đã thảm sát những người Do Thái một cách tàn nhẫn 그리고 전 세계로 뿔뿔이 흩어버립니다. và khiến cho những người Do Thái bị tản mạn ra khắp các nơi trên thế giới 그걸 디아스포라라고 하는데요. Và cái nội dung này, điều này còn được gọi là diaspora. 레위기 26장 33절에 보면은 Ở trong sách Lê Vi Ký đoạn 26 câu 33 내가 너희를 열방 중에 흩을 것이요 내가 칼을 빼어 너희를 따르게 하리니 너희의 땅이 황무하며 너희의 성읍이 황폐하리라. có ghi chép là ta sẽ phân tán các con khắp các dân và rút gươm ra truy đuổi các con, đất đai sẽ hoang vu, thành trì sẽ vắng 이게 vẻ. 3,500년 전에 기록된 성경이거든요. Đây là cuốn sách Kinh Thánh được ghi chép cách đây 3.500 năm trước 열방 전 세계로 흩어버린다는 거예요. Bị phân tán khắp các dân có nghĩa là phân tán ra toàn thế giới 그리고 가는 곳마다 학살당한다는 겁니다. Và mỗi nơi họ đi đến thì đều bị giết 그리고 땅이 황무지가 될 것이다. Và đất đai của họ sẽ trở nên hoang vu. 이런 말을 한다고 해서 이루어지는 게 아니잖아요. Không phải là chỉ cần nói ra như thế này thì mọi thứ nó sẽ được xảy ra đúng theo lời của mình đã nói, đúng không ạ? 사람이 말을 한다고 해서 이루어지지 않잖아요. Không 그대로. phải là vì con người chỉ cần nói ra một câu là mọi chuyện nó sẽ được xảy ra đúng như những gì mình nói 근데 이 말은 하나님의 말씀입니다. Nhưng mà lời này là lời của Đức Chúa Trời 하나도 땅에 떨어지지 아니하고 다 이루어집니다. Lời của Đức Chúa Trời thì không có một lời nào là ra vô ích mà tất cả đều sẽ được ứng nghiệm 실제로 유대인들은요 전 세계에 흩어졌습니다. Dân Israel dân Do Thái đã bị phân tán ra khắp các nơi trên thế 이 giới 색깔 있는 것이 유대인들이 살고 있는 지역을 표시한 거예요. Những nơi có màu ở đây là những nơi đánh dấu rằng có dân Do Thái đang sinh sống 칼이 따라온다. Họ sẽ bị rút gươm ra truy đuổi 유대인들 학살의 그 역사를 기록한 겁니다. Đây chính là cái nội dung ghi chép về những việc thảm sát dân Do Thái 장작 2000년 동안 학살당했어요. Dân Do Thái đã bị thảm sát trong suốt khoảng 2.000 năm qua. AD 70년에 Vào năm 70 sau công nguyên 110만 명 유대인이 학살당했죠. 1.100.000 người Do Thái đã bị thảm AD sát đúng không ạ? 135년에
Vào năm 135 sau công nguyên ạ, 하드리안 황제가 58만 명 유대인 죽였고요. Hoàng đế Hadrian đã giết 580.000 người Do Thái ạ. 그리고 이때 법을 만드는 거예요. Và lúc này vị vua này đã làm ra một bộ luật ạ. 유대인은 이제부터 이스라엘 땅에 가나안 땅에 살 수가 없다. Từ giờ, dân Do Thái sẽ không được sống ở trên đất Canaan, đất Israel này nữa. 그럼 추방이야. 떠나야 돼. Và vị vua này làm cho họ phải bị trục xuất ạ. 그 당시에 전 세계로 뿔뿔이 흩어졌습니다. Lúc đó thì dân Do Thái đã phân tán ra khắp các nơi ạ. 예. 그리고 가는 곳마다 칼이 따라왔어요. Và mỗi nơi họ đặt chân đến thì đều đã bị đuổi giết ạ. 가는 곳마다 유대인들을 싫어하는 겁니다. Mỗi nơi mà dân Do Thái đi đến thì người ta đều ghét ạ. 그래서 그 핍박을 피해서 미국으로 건너가고 Nên là họ chạy cả qua Mỹ để tránh cái sự đuổi giết này ạ. 또 전 세계로 흩어졌습니다. Và rồi ạ, chạy ra khắp các nơi ạ. 예. 대륙마다요. 유대인들이 다 살고 있어요. Trong các địa lục đều có người Do Thái sinh sống ạ. 그리고 1000년 전에 십자군 전쟁 당시에도 Vào 1000 năm trước đây ạ, là vào cuộc chiến tranh thập tự quân, 많은 유대인들 죽었고요. cũng đã có nhiều người Do Thái chết ạ. 예. 가장 최근에는 Và gần đây nhất ạ, 2차 세계대전 당시에 vào chiến tranh thế giới thứ hai ạ. 히틀러 아시죠? Mọi người biết Hitler không ạ? 히틀러가 Hitler ạ. 유대인들 말살하려고 했습니다. Hitler đã có ý định là tận diệt người Do Thái ạ. 그래서 유럽에 있는 모든 유대인들을 모아가지고 Bởi vậy nên là Hitler đã gom tất cả những người Do Thái ở châu Âu lại 6년 동안 600만 명을 죽입니다. và đã giết 6 triệu người Do Thái trong vòng 6 năm ạ. 유대인과 개는 출입 금지다. Cấm người Do Thái và chó ra vào. 네, 유대인을 개 취급하고 Những người Do Thái bị coi như là chó ạ. 유대인을 싫어한 거야. Và họ rất ghét những người Do Thái ạ. 유대인은 가슴에다가 이런 별을 달고 다녀야 됩니다. Và những người Do Thái ạ phải đeo những cái ngôi sao như thế này ở trên người ạ. 예, 유대인에게 행해진 범죄는요 처벌하지 않습니다. Và người ta có nói rằng ai mà gây tội với lại người Do Thái thì không bị xử tội ạ. 유대인들이 사는 지역이 따로 있습니다. Và những nơi mà người Do Thái sống thì sẽ được biệt riêng ạ. 유대인들을 모아가지고 Họ gom những người Do Thái lại 다 이 열차를 태워서 và chở trên những chuyến tàu này ạ. 수용소로 모았습니다. Và để ở vào trong trại tập trung ạ. 여기가 죽음의 수용소예요. Đây được gọi là trại tập trung của cái chết ạ. 성인 평균 몸무게가 30kg입니다. Cái trọng lượng bình quân của người trưởng thành trong trại tập trung này chỉ khoảng 30 kg thôi ạ. 이 짐승 우리 같은 곳에서 계속 생활합니다. Họ đã phải sinh hoạt ở một cái nơi giống như là chuồng của gia súc ạ. 예, 어차피 죽일 사람이니까요. Bởi vì đằng nào trong mắt những người này thì những người Do Thái này chỉ là những người sẽ bị giết ạ. 음식도 제대로 안 나오고 Nên là đồ ăn cũng không có cái gì đáng ăn ạ. 그냥 힘이 없어지면 죽이는 겁니다. Và rồi khi mà những người này bắt đầu hết sức rồi thì những người kia giết luôn ạ. 밀가루에 톱밥이 섞여져 있고 Trong bột mì lại trộn với mùn cưa. 상한 치즈나 잼이 나옵니다. Họ bị cho ăn những phô mai hư hoặc là mứt hư ạ. 예, 이 유대인 학살을 홀로코스트라고 하거든요. Và cái việc mà thảm sát người Do Thái này còn được gọi là Holocaust. ạ. 홀로코스트는 태워서 없앤다는 뜻이에요. Holocaust có nghĩa là đốt cháy hết ạ. 예, 도망가지 못하도록 이중 철조망이 설치돼 있고 Họ cũng thiết lập hàng rào một cách triệt để không có ai chạy trốn được ạ. 여기는 3000볼트의 전기가 흐릅니다. Ở trên cái đường rào sắt này thì có cho chạy nguồn điện 3000V 예, ạ. 도망가다 사람 죽으면 그냥 놔요. Khi mà có ai đó muốn chạy trốn ở trên cái rào điện này và chết ở tại chỗ thì người ta để im ở đấy ạ. 예. 의복을 벗기고 Kinh Thánh nói rằng họ sẽ bị lột quần áo ạ. 역사 속에서 여러 가지 전쟁이 있었고 Ở trong lịch sử thì đã có rất nhiều trận chiến tranh ạ. 또 민족적인 민족 학살 전쟁들이 Và 있었습니다. cũng có những trận chiến, những trận thảm sát mang tính dân tộc ạ. 근데요 전쟁 역사 중에 옷을 벗겨서 학살한 경우가 없어요. Tuy nhiên trong những cuộc chiến tranh trong lịch sử vừa qua không có một dân tộc nào khi bị thảm sát mà lại bị lột bỏ sạch quần áo ạ. 유대인은 다 옷을 벗겼어요. Nhưng mà dân Do Thái đã bị lột bỏ sạch quần áo ạ. 근데 이 에스겔 성경에 보면은 Nhưng ở trong sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên 옷을 벗겨서 학살한다고 돼 있거든요. Kinh Thánh Ê-xê-chiên đã nói rõ là họ sẽ bị lột quần áo ạ. 장식품을 빼앗는다고 돼 있죠. Đồ trang sức sẽ bị lấy ạ. 예, 모든 장식품을 다 뺏겼습니다. Mọi đồ trang sức của dân Do Thái đã đều bị lột ra. 이게 지금도 학살 기념 박물관에 가보면은 Nếu như chúng ta đến viện bảo tàng kỷ niệm về cuộc thảm sát người Do Thái này 다 증거들이 남아 있어요. thì bây giờ vẫn còn trưng bày y nguyên những cái hiện vật đó ạ. 예. 이 사람들 죽어 나가는 겁니다. Những người này đã bị chết ạ. 낮에는 일하고 Ban ngày họ bị bắt làm việc ạ. 밤에는
배고파서 잠이 안 와요. Ban đêm thì đói quá không ngủ được à? 성경에 보면 아, 저녁이 되면 아침이 됐으면 좋겠다. Ở trong sách Kinh Thánh có nói rằng các ngươi khi mà đến ban đêm sẽ mong ước rằng đến ban ngày. 아침에는 빨리 저녁이 됐으면 좋겠다. Còn đến ban ngày thì mong muốn rằng mau đến ban đêm. 예, 왜 그럴까요? Tại vì sao ạ? 낮에도 너무 힘들고 Bởi vì ban ngày quá vất vả. 밤에도 쉴 수가 없어요. Ban 잠이 ngày 안 thì 와요. không được nghỉ ạ, không được nghỉ ngơi, không được ngủ ạ. 너무 배고프고 Ban đêm thì không ngủ được vì quá đói ạ. 너무 아프고 Rất là đau ạ. 잠이 안 오는 겁니다. Nên là cũng không ngủ được ạ. 이게 신명기 28장에 그대로 기록되어 있습니다. Nội dung này đã được ghi chép tiên tri trước y nguyên ở trong Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 28 ạ. 대머리가 숱한 머리털을 대신하고 Đầu hói thay vì tóc quan. 다 사람들의 머리를 다 잘랐어요. Đầu của người Do Thái đều đã bị cạo sạch ạ. 그 머리카락으로 만든 카페트입니다. Đây chính là cái thảm được làm bằng tóc của người Do Thái ạ. 자자한 흔적이 고운 얼굴을 대신할 것이며 Vết sắt nung thay vì sắc đẹp. 다 사람들 몸에다가요 자기 번호를 새깁니다. Người ta đã khắc số phạm nhân ở trên người của người Do Thái ạ. 그리고 유대인 40만 명을 생체 실험용으로 살해했습니다. Và 400.000 người Do Thái đã bị giết để làm thí nghiệm sống ạ. 이 멀쩡한 사람들을 다리를 자르고요. Họ đem người còn đang khỏe mạnh bình thường ra chặt chân ạ. 바이러스를 주입합니다. Rạch chân ra để nhét virus vào ạ. 그래서 어떻게 썩어가는지 Để quan sát xem là sẽ bị hoại tử ra sao ạ. 또 어떻게 치료할 수 있는지 Và rồi bắt đầu là tiêm thuốc vào để quan sát xem làm thế nào để trị được ạ. 실험을 계속한 거예요. 살아있는 사람을 대상으로. Họ liên tục ạ, làm thí nghiệm trên người sống ạ. 살아있는 사람의 심장을 열어봅니다. Người ta thậm chí còn mở tim của người còn đang sống ạ. 예. 살아있는 사람의 머리를 열었어요. Và mở não của người còn đang sống ạ. 그리고 막 찔러보는 거예요. Và chọc thử vào trong não ạ. 어떤 반응이 Để 있는지. xem có cái phản ứng gì ạ. 그래서 독일 약이 굉장히 Bởi 유명하거든요. vậy nên là thuốc của Đức rất là nổi tiếng ạ. 이때 실험을 많이 해서 Bởi vì trong 그렇습니다. thời điểm này họ đã thí nghiệm trên người sống rất nhiều ạ. 지금 독일에 가보면 Bây giờ ở bên Đức ạ, 또 유럽에 가보면 hay ở bên châu Âu ạ, 그 유대인들을 죽였던 그런 장소가 다 남아 있어요. vẫn còn y nguyên những cái địa điểm mà ngày xưa giết người Do Thái ạ. 여기다가 사람 올려놓고 생체 실험한 겁니다. Họ đã đặt người sống ở trên bàn này để làm thí nghiệm sống ạ. 사람의 그 사람을 짜가지고 기름을 짜가지고요 비누를 만들고 Người ta đã ép mỡ của người Do Thái và làm xà phòng, xà bông ạ. 그리고 총으로 사람들 죽이는 게 너무 힘드니까 Và bởi vì cái việc mà dùng súng để giết người Do Thái thì lãng phí đạn ạ. 이런 독가스를 살포해서 Nên họ đã sử dụng khí ga độc này ạ. 샤워하러 가자고 속이고 Lừa người Do Thái rằng là cho đi tắm ạ. 샤워실에다가 독가스를 푸는 겁니다. Và sau đó là xả khí ga vào trong phòng tắm ạ. 그 장소가 다 남아 있어요. Và những địa điểm này bây giờ vẫn còn y nguyên ạ. 이게 다 사람들의 손가락 아니 손톱 자국입니다. 손톱 Đây 자국. đều là những cái vết cào móng tay ạ. 예. Vết móng tay cào ạ. 시체가 짐짝처럼 Xác chết của họ chất 쌓여져 chồng lên 있습니다. ạ. 그리고 여기에는 소각장이 있어요. Và ở tại trại tập trung còn có cả lò hỏa thiêu ạ. 여기 노란색 부분을 보면 그 남은 자를 불사르며 돼 있잖아요. Ở phần màu vàng ở đây có nói ạ, những kẻ còn sót lại trong người sẽ bị lửa thiêu đốt, đúng không 이 ạ? 소각장에서 하루에 소각되는 시체가 2,000구입니다. 2,000구. Số thi thể được thiêu ở trong lò thiêu ở đây là 2.000 xác một ngày ạ. 매일매일 Tức là họ thiêu hàng ngày luôn ạ. 이렇게 시체가 버려졌어요. Xác chết của người Do Thái đã bị vứt bỏ như thế này ạ. 이 사람 보십시오. Mọi người nhìn những người này xem ạ. 그 피를 우리와 우리 자손에게 Họ 돌릴지어다. đã nói là xin huyết của nó đổ trên chúng tôi và con cháu chúng tôi. 누구의 피를요? Huyết của ai ạ? 예수님의 피를. Huyết của Đức Chúa Giêsu. 예수님 죽인 대가를 우리가 치르겠다 이거예요. Ý họ nói ở đây rằng ạ, chúng tôi sẽ chịu trả giá cho huyết của Giêsu đổ. 그 말을 한 사람들은 Những người bạn đã nói câu này à? 이게 얼마나 무서운 말인지 몰랐을 겁니다. Có lẽ họ đã không biết được rằng điều này là điều đáng sợ như thế nào ạ? 예수님이 십자가에 끔찍하게 죽었던 것처럼 Giống như việc Đức Chúa Giêsu đã phải chịu chết một cách khủng khiếp ở trên thập tự giá. 유대인들도 끔찍하게 죽었습니다. Những người Do Thái cũng đã phải chịu chết một cách khủng khiếp à? 지금도 하나님에 대해서 말을 함부로 하는 사람들이 있습니다. Bây giờ cũng có những người nói một cách bừa bãi về Đức Chúa Trời à? 아, 저는 뭐 구원 이런 거 필요 없습니다. Tôi không cần cứu rỗi cái gì cơ. 아, 저는 하나님 필요 없습니다. Tôi không cần Đức Chúa Trời. 별로 관심 없습니다. Tôi không quan tâm mấy đâu ạ. 지옥이요? Địa ngục hả? 가면 되죠. Đi thì đi thôi chứ sao. 저는 지옥 안 무섭습니다. Tôi không sợ địa ngục đâu ạ.
그런 말 하는 사람도 있어요. Cũng có những người nói như vậy à? 그게 얼마나 무서운 말인지 몰라요. Nhưng mà bản thân không biết chính xác rằng những câu đó là những câu đáng sợ như thế nào đâu ạ. 진짜 지옥이 있습니다. Thực sự có địa ngục đây à? 하나님이 있다면, Nếu như có Đức Chúa Trời à? 성경이 Và 사실이라면 nếu như Kinh Thánh là sự thật à? 죽음 이후에 영원한 세계가 있는 거예요. Thì tức là sau cái chết sẽ có thế gian đời đời à? 여러분, 지옥이 있다면 Thưa mọi người, nếu như có địa ngục à? 절대 지옥에 가면 안 되잖아요. Thì tuyệt đối mình không được xuống địa ngục đúng không ạ? 내 앞에 복과 저주를 두노니. Ta đặt trước người phước họa, phước lành và họa. 그러면 복을 선택해야죠. Nếu vậy thì mình phải lựa chọn phước chứ ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 당연한 거예요. Đó là điều đương nhiên à? 성경이 사실인지 아닌지를 정말 확인하셔야 됩니다. Bởi vậy nên mình phải xác nhận chính xác xem sách Kinh Thánh có phải là sự thật hay không ạ? 2차 대전 때 Vào chiến tranh thế giới thứ hai, 유대인이 학살당한 장면을 한번 보도록 하겠습니다. chúng ta sẽ cùng xem cái cảnh tượng những người Do Thái bị thảm sát vào chiến tranh thế giới thứ hai ạ. 꺼져. 여긴 우리 자리야. 어서 나가. Dachau. Sachsenhausen. Flossenburg. Bergen-Belsen. Mauthausen. Ravensbrück. Nordhausen. 뒤에는
뒤에는 실제 촬영된 필름이에요. Cái phần phía sau chính là thước phim tài liệu quay lại thực tế lúc đấy à? 너희 우상들은 소송을 일으키라. Hãy đưa ra vụ kiện của các ngươi. 너희는 확실한 증거를 보이라. Hãy trình bày lý lẽ của các ngươi. 복을 내리든지 화를 내리라. Hãy thử ban phước hoặc giáng hỏa 우리가 함께 보고 놀라리라. để chúng ta thấy và kinh ngạc. 과연 너희는 아무것도 아니며 Quả nhiên nếu như các ngươi không là gì cả 너희를 택한 자는 가증하니라. thì những người mà chọn các ngươi là giả dối. 하나님이 하신 말씀입니다. Đây chính là lời mà Đức Chúa Trời đã phán à. 예. 복과 화를 내려보라. Hãy thử ban phước và giáng hỏa. 어떤 신이 Thần nào ạ? 한 민족을 완전히 망하게 할 수 있을까요? Có thần nào có thể làm cho cả một dân tộc hoàn toàn bị hủy diệt như này không ạ? 그것도 하나님의 말씀 그대로 망했습니다. Mà dân Israel còn là bị hủy diệt theo y như lời Đức Chúa Trời đã phán à? 열방에 흩어질 것이요. Họ sẽ bị phân tán ra khắp các dân. 칼을 빼어 너희를 따르게 하리라. Gươm giáo sẽ đuổi theo các ngươi. 벌거벗기고 Sẽ bị lột lõa lồ. 장식품을 빼앗고 Sẽ bị lột đồ trang sức. 그대로 이루어졌어요. Mọi điều đã được ứng nghiệm theo như lời Đức Chúa Trời đã phán à? 이것은 지옥의 그림자입니다. Đây chính là hình bóng của địa ngục à? 예수 그리스도는 구원자라고 그랬잖아요. Đức Chúa Giêsu được gọi là đấng cứu thế đúng không ạ? 예수를 배척한 유대인들 Những người Do Thái đã bài trừ, từ chối Đức Chúa Giêsu. 끔찍하게 망했습니다. Họ đã bị hủy diệt một cách khủng khiếp à? 예수님이 이런 말씀하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã từng nói như thế này à? 푸른 나무에도 이같이 하거든. Vì nếu cây xanh mà người ta còn đối xử như 마른 thế, 나무에는 어떻게 드려요? thế thì cây khô sẽ ra sao? 이 푸른 나무는 이스라엘을 상징합니다. Cây xanh là tượng trưng cho dân Israel à? 마른 나무는요? Còn cây khô thì sao ạ? 이방인들, Cây khô là chỉ về dân ngoại à? 우리들 말하는 거예요. Là nói về chúng ta. 여기 불을 붙이면 Nếu như mà châm lửa 뭐가 잘 탈까요? thì cây nào sẽ dễ cháy hơn à? 마른 나무가 훨씬 더 잘 타겠죠? Cây khô sẽ dễ cháy hơn nhiều đúng không ạ? 우리도 이 성경을 통해서 이 인생 문제 해결해야 됩니다. Chúng ta cũng phải giải quyết vấn đề cuộc đời của mình thông qua sách Kinh Thánh à? 유대인들은요 자기 영혼에 대한 생각을 전혀 안 했어요. Những người Do Thái đã hoàn toàn không hề suy nghĩ gì về cuộc đời, vấn đề cuộc đời của mình à? 영혼에 대한 투자를 안 했다고요. Họ đã không có đầu tư về vấn đề linh hồn à? 우리도 그렇게 살아갈 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể sống như vậy à? 예, 그러나 Tuy nhiên à, 이 육신적인 문제보다도요 so với vấn đề của thể xác à, 영혼의 문제는 훨씬 더 크고 중요한 겁니다. vấn đề của linh hồn còn lớn và quan trọng hơn rất nhiều à? 영원한 멸망으로 들어갈 수도 있어요. Bởi vì mình có thể đi vào sự hủy diệt đời đời à? 예, 거기가 지옥입니다. Đó là địa ngục đấy à? 근데 지옥에 가면 안 되겠죠. Và nếu như mà mình để mình phải xuống địa ngục thì không được 예, đúng không ạ? 성경을 계속 배워 보시면은 Nếu như chúng ta liên tục học sách Kinh Thánh à, 이 성경 안에 하나님이 정말 살아계신지를 확인할 수 있고 chúng ta có thể xác nhận được Đức Chúa Trời có thực sự tồn tại hay không ạ? 또 천국과 지옥에 대해서 알아볼 수 있습니다. Và mình cũng có thể biết được về thiên đàng và địa ngục à? 자, 이스라엘 백성들이 완전 망했죠. Dân Israel đã hoàn toàn bị hủy diệt lúc đó đúng không ạ? 그러니까 사람들이 뭐라고 했을까요? Vì thế nên liệu rằng người ta sẽ nói gì ạ? 야, 하나님 진짜 살아계시는구나 À, thực sự Đức Chúa Trời có tồn tại. 라고 하지 않고 Người ta không nói như vậy à? 하나님 없나 보다. Mà người ta nói rằng chắc là không có Đức Chúa Trời. 하나님의 백성이 망하는 것을 보니까 Khi mà họ nhìn vào sự hủy diệt của dân Đức Chúa Trời ạ, 하나님 안 계시네. thì họ nghĩ rằng không có Đức Chúa Trời. 그래서 하나님이 뭐라고 하시냐면 Nên là Đức Chúa Trời mới phán như thế nào ạ? 이스라엘 백성으로 인해서 더러워진 내 이름을 내가 아꼈노라. Ta sẽ khôi phục danh của ta đã bị sỉ nhục bởi dân Israel à? 요거 하나만 찾아보고 마칠게요. Chúng ta cùng tìm thêm một câu nữa và kết thúc à? 에스겔 36장입니다. Sách Ê-xê-chiên đoạn 36 à? 에스겔 36장 Ê-xê-chiên đoạn 36 à? (10절입니다) Câu 10 à? 19절 Câu 19 à? 그들을 그 행위대로 심판하여 각국에 흩으며 열방에 해쳤더니 Ta đã làm cho họ tan lạc trong các dân và họ đã bị phân tán trong nhiều nước. 20절에는요 Câu 20 à? 하나님의 이름이 더러워졌다 이거예요. Danh của Đức Chúa Trời đã trở nên vấy bẩn à? 21절 Câu 21 à? 그러나 이스라엘 족속에 들어간 그 열국에서
더럽힌 내 거룩한 이름을 내가 아꼈노라. Nhưng ta lo ngại cho danh thánh của ta mà nhà Israel đã phạm trong các dân tộc là nơi họ đã đi đến. 이스라엘 백성을 완전히 회복시켜서 Đức Chúa Trời hứa rằng Ngài sẽ làm cho dân Israel này sẽ được hồi phục hoàn toàn 하나님이 살아계신다는 것을 보여주겠다 이 말이에요. và cho người ta thấy rằng Đức Chúa Trời thực sự tồn tại 자 여기 내가 너희를 열국 중에서 취하여 내고 열국 중에서 모아 데리고 고토에 들어가서 Ta sẽ thu lại các ngươi từ giữa các dân, nhóm các ngươi lại từ mọi nước và đem vào đất riêng của các ngươi. 2000년 동안 이스라엘이라는 나라는 지구상에 없었습니다. Trong suốt 2000 năm qua thì quốc gia Israel không còn ở trên địa cầu này 유대인만 그 전 세계에 떠돌아다녔습니다. Chỉ có những người Do Thái phải sống tản mạn đây đó ở trên thế giới 그런데 1948년에 Tuy nhiên vào năm 1948 유대인들이 모여서 나라를 세웠어요. những người Do Thái đã nhóm lại và xây dựng quốc gia. 이스라엘 나라가 1948년에 세워졌습니다. Quốc gia Israel đã được xây dựng vào năm 1948 그리고 지금은 70년이 흘렀어요. Và bây giờ đã 70 năm trôi qua. 지금은 강대국이 Bây 됐습니다. giờ Israel đã trở thành cường quốc 지금 아무도 이스라엘을 해칠 수가 없습니다. Và bây giờ không có một quốc gia nào có thể làm hại Israel 전 세계에 흩어졌던 유대인들이 고토로 돌아오고 있습니다. Những người Do Thái phân tán ra khắp các nơi trên thế giới đang quay trở về lãnh thổ của mình 지금 1000만 명이 가까이 되고 있어요. Bây giờ số 돌아온 người Do Thái, 유대인들이. những người Do Thái quay trở về Israel là gần được khoảng 10 triệu người rồi 전 세계에 흩어진 유대인들이 지금 전 세계의 유대인들을 다 합치면 1,800명 정도, 1,800만 명 정도 됩니다. Tính gộp tổng cộng tất cả những người Do Thái ở Israel và trên toàn thế giới là khoảng 18 triệu người 근데 지금 1000만 명 가까운 유대인들이 옛날 땅으로 Tuy 돌아왔고요. nhiên bây giờ đã có khoảng 10 triệu người đã quay trở về Israel 그리고 계속 돌아오고 있습니다. Và liên tục họ đang quay trở về Israel 또 돌아오는 것 자체가 기적이에요. Chính cái việc mà dân Israel quay trở về quốc gia của mình đó là kỳ tích 유대인들은 흩어져서 살았기 때문에 Vì những người Do Thái đã sống tản mạn 러시아에서 태어나서 수백 년을 산 거예요. Có những người Do Thái đã sinh ra ở Nga và sống hàng chục hàng trăm năm ở đó 에티오피아에서 태어나서 수백 년을 산 Cũng có 겁니다. những người Do Thái sinh ra và sống hàng chục hàng trăm năm ở Ethiopia 갑자기 이스라엘 와가지고 뭐 이스라엘 말도 못해요. Đột ngột bây giờ họ mà quay trở về Israel thì họ cũng không biết tiếng ở đó 갑자기 갈 수가 없어요, Nên là 사실은. không thể nào mà họ có thể đột ngột quay trở về được 그런데 Tuy nhiên 하나님이 온 그 전 세계에 흩어져 살고 있는 유대인들을 다 모으고 계십니다. Đức Chúa Trời đang gom lại tất cả những người Israel, những người Do Thái ở trên toàn thế giới quay trở về đất Israel 39장 Đoạn 39 28절입니다. câu 28 39장 28절 Đoạn 39 câu 28 읽어주세요. Họ sẽ biết rằng ta là Giê-hô-va Đức Chúa Trời của họ khi ta để họ bị lưu đày trong các nước rồi quy tụ họ lại trong xứ của họ chẳng để sót một ai. 한 사람도 남김없이 다 데리고 온다 그러죠? Ở đây có nói rằng là Ngài sẽ khiến cho tất cả quay trở lại không thiếu sót một ai 그러면 어떻게 돼요? Và rồi sẽ như thế nào tiếp theo 그때에 비로소 하나님이 살아계신 것을 알 수 있을 것이다. Họ sẽ biết rằng ta là Giê-hô-va Đức Chúa Trời của họ. 이게 1946년도 지도입니다. Đây chính là bản đồ vào năm 1946 여기에 이스라엘 없어요. Lúc này chưa có đất Israel chưa có quốc gia Israel 팔레스타인이에요, 팔레스타인. Hiện tại lúc đấy là đất Palestine 근데 1900 이거 이스라엘 지도잖아요. Đây chính là bản đồ ở phía Israel đúng không ạ? 팔레스타인이라고 돼 있잖아요. Nhưng mà ở đây lại ghi là Palestine 나라 자체가 없었습니다. Thời điểm này hoàn toàn chưa có quốc gia Israel 그런데 1948년에 Tuy nhiên vào năm 1948 이스라엘 나라가 세워진 겁니다. quốc gia Israel đã được xây dựng 예. 그리고 계속 돌아오고 있습니다. Và liên tục họ đang quay trở về 기적입니다, 기적. Đây chính là kỳ tích 성경의 예언이 결실을 맺고 있습니다. Lời tiên tri của Kinh Thánh đang kết quả 비행기에서 내리고 있는 새로운 이주자들은 자신의 꿈만 아니라 2500년 전의 예언자들의 꿈을 이룬 것입니다. Tất cả đều có thể, những người nhập cư đang từ máy bay bước xuống không chỉ thực hiện ước mơ của họ mà còn hoàn thành ước mơ của các nhà tiên tri của 2.500 năm trước. 성경에 다시 돌아온다고 했으니까 Bởi vì sách Kinh Thánh đã nói rằng dân Israel sẽ quay trở về đất của mình. 2500년 전에 기록된 성경의 예언이 이루어지고 있다 이 말이에요. Tức là lời tiên tri từ 2.500 năm trước đây ở trong Kinh Thánh đang được ứng nghiệm 내일은요. ngày 이제 mai 내일은
성경의 예언에 관해서 좀 말씀드릴 겁니다. Ngày mai thầy sẽ chia sẻ nội dung về quan điểm những lời tiên tri ở trong Kinh Thánh ạ. 성경의 3분의 1은 예언이거든요. 1/3 nội dung ở trong Kinh Thánh là những lời tiên tri ạ. 이스라엘 민족의 회복도 예언이죠. Sự hồi phục của dân Israel cũng là lời tiên tri ạ. 성경 말씀 그대로 이루어집니다. Và mọi điều nó đang được ứng nghiệm theo như lời Kinh Thánh ạ. 그리고 우리 시대에 Và vào trong thời đại của chúng ta bây giờ, 예수님은 다시 오신다 했거든요. Đức Chúa Giêsu có nói rằng Ngài sẽ quay trở lại ạ. 2000년 전에 오셨던 예수님은 초림하신 예수님이고 Đức Chúa Giêsu mà đã đến cách đây 2000 năm trước là Đức Chúa Giêsu giáng lâm ạ. 그리고 예수님은 다시 오신다고 약속돼 있습니다. Và Đức Chúa Giêsu đã hứa rằng Ngài sẽ quay trở lại ạ. 우리 시대요. 예수님이 다시 오실 때가 너무 가깝습니다. Thời đại của chúng ta bây giờ là thời đại đang rất gần thời điểm mà Đức Chúa Giêsu tái lâm ạ. 우리 시대 어떤 시대인지 내일 말씀드릴게요. Ngày mai thầy cũng chia sẻ cho mọi người biết thời đại của chúng ta bây giờ là một thời đại như thế nào ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 이스라엘 민족을 통해서 하나님을 증거하시고 성경을 믿을 수 있도록 많은 증거들을 허락해 주신 것 감사를 드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con nhiều chứng cứ cũng như dân Israel để làm chứng về sự tồn tại của Đức Chúa Trời. 내일도 우리들에게 증거들을 보여주셔서 우리가 믿을 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa ngày mai Ngài cũng cho chúng con thấy được những chứng cứ để có thể tin vào sự tồn tại của Đức Chúa Trời. 이번 집회를 통해서 진리가 무엇인지, 진리가 우리와 무슨 상관이 있는지 알 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa Ngài giúp đỡ cho chúng con trong tuần này có thể biết được chân lý là gì và chân lý có liên quan gì đến chúng con. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.